Alo, xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta sẽ bắt đầu với tiếp tục cái công cụ bút trong cái Photoshop. Thì như các bạn biết rằng là mỗi một cái phần mềm thì nó đều có một cái thế mạnh, và có những cái thế mạnh khiến cho những cái phần mềm của chúng ta nó sẽ phát huy được tối đa cái sức mạnh của nó. Tất nhiên là khi mà các bạn nhìn thấy hôm qua mình làm bên Intuos thì chúng ta sẽ làm rất là vất vả, hòa trộn các kiểu mãi mới làm xong hiệu ứng, nhưng mà đến Photoshop thì nó sẽ làm nhanh hơn rất nhiều, và nó gẩy sáng, làm phát sáng, rồi những cái màu nó đanh lên thì lại làm rất là ổn đó. Vậy thì hôm nay mình sẽ đưa cho các bạn đến một cái yếu tố như sau để các bạn lưu ý cho mình và khi làm nhé. Nào các bạn nhìn vào đây. Hôm nay thì chúng ta sẽ qua được một cái bài, đó là phần Open, và sau khi mà chọn Open xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là nó có một cái nền tảng cho các bạn nhìn nhá. Nào các bạn nhìn vào đây, đây là cái ảnh của mình đã đưa cho các bạn xem, và chúng ta đã bắt gặp từ cái hôm trước rồi. Cả nhà mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo, alo, cả nhà nhìn thấy cái này chưa? Rồi, sau khi đã có cái này xong thì các bạn nhớ cho tôi một tí là cái biểu tượng của những cái hình như này thì các bạn có thể dùng cái phương pháp là dùng cái công cụ M. Cái này thì các bạn sẽ chọn cho mình một cái thuộc tính là dùng cái M quét qua. Sau khi quét qua xong thì các bạn có thể chọn vào cái select và chọn vào cái correct, thì chúng ta sẽ chỉ vào vị trí này thì tự khắc là chúng ta sẽ chọn được toàn bộ cái chữ của chúng ta. Sau khi chọn chữ xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái thuộc tính là ví dụ cũng có thể là dùng cái công cụ lasso này. Chọn được rồi nhé, các bạn nhìn chưa? Chọn lasso. Các bạn sẽ giữ cái phím A để chúng ta trừ cái vùng này đi, bởi vì cái vùng này nó không có tác dụng nên là mình sẽ trừ ra ngoài. Bây giờ chỉ còn mỗi cái chữ thôi. Và sau khi chọn chữ xong thì các bạn sẽ dùng một cái thuộc tính rất hay, đó là làm cho cái vùng chọn nó to ra. Vùng chọn to ra không phải bằng cách là chuột phải chọn vào Transform Selection, mà lại chọn bằng biểu tượng, đó là chọn vào Select, chọn vào Modify. Và đây nó có Expand và Contrast, thì các bạn sẽ nhìn thấy Expand của tôi là số 6 chẳng hạn nha. Tôi ấn OK. Thì mọi người sẽ nhìn thấy là cái vùng chọn nó to ra. Các bạn có nhìn thấy cái điều này không nhỉ? Alo, cả lớp mình ơi. Dạ thấy thì rồi. Sau khi đã làm xong cái này thì chúng ta sẽ dùng một cái biện pháp, đó là chúng ta chọn vào Edit, và ở đây chúng ta chọn vào một cái là Shift F5. Trong đây bạn sẽ dùng hai trường hợp cho tôi, đó là bạn Fill cho nó nha. Ví dụ như chúng ta chọn vào biểu tượng là đây, Shift F5, và đây nó sẽ có content away như này, thì các bạn sẽ chọn là 100% và ấn OK, thì tự khắc chúng ta sẽ nhìn thấy cái hình ảnh của chúng ta đã xóa được cái chữ đó, và chúng ta ấn vào Ctrl D. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Alo? dạ thấy thì Rồi, vậy thì sau khi mà đã xong được cái này thì chúng ta đã có hết chữ và người mẫu của chúng ta đã ổn rồi nha. Đó, đây là cái cách rất là đơn giản của chúng ta làm như vậy thôi. Rồi, phần thứ hai nữa là cũng có thể là các bạn sẽ dùng một cái phương pháp nữa là nếu trong trường hợp nếu chúng ta dùng mà không hết thì chúng ta có thể chọn vào Edit và chúng ta chọn vào cái Content Away Fill, có nghĩa là nó sẽ một trường hợp khác, và đôi lúc thì cái này nó có tác dụng tốt và cái này đôi lúc lại sẽ có tác dụng tốt nha. Nó tùy theo trường hợp, thì các bạn sẽ phải thử hai trường hợp này nếu mà trong tùy trường hợp ảnh của mình. Khi bạn ấn vào đây xong thì nó sẽ có một cái bảng đang lựa chọn cho các bạn, và ở bên tay phải của các bạn nó chính là kết quả. Các bạn nhìn thấy kết quả chưa? Và sau khi mà bạn xong thì bạn chỉ cần ấn OK cho tôi, apply là câu chuyện đã xong. Đó, nhìn thấy không? Và ấn OK. Đó, và sau này Tuấn và Ctrl D thì các bạn sẽ nhìn thấy là đây cũng là một cái cách thức mà chúng ta lựa chọn. Và sau khi làm xong thì các bạn hãy làm cho tôi một cái thuộc tính như sau, đó là chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng, đó là chọn vào 1, chọn 2 và ấn vào Ctrl E, bởi vì nó sinh ra hai cái layer, và Ctrl E là ép nó lại. Chào. Rồi, sau khi đã làm xong thì cái này của các bạn này nhớ cho tôi một tí nữa là trong cái trường hợp mà khi mà mình làm về thiết kế thì có những trường hợp thì không nhất thiết phải quá kỹ, bởi vì nó ở xa ở gần. Tiếp theo nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy cho tôi đó có một cái thuộc tính như sau, đó là cái chúng ta sẽ chỉnh một cái cấp độ ảnh. Đây ạ. Lúc này tôi sẽ đưa cho các bạn về cái thuộc tính, đó là gradient, và chúng ta đã làm quen rồi, và chúng ta sẽ làm cho cái ảnh này nó có màu sắc lên. Màu sắc thì chúng ta sẽ tương phản nó như thế nào đó thì tùy theo tính chất. Nhưng việc đầu tiên thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi sẽ dùng cái lasso. Nhìn nhé, lasso, và chúng ta sẽ chọn vào đây là cái công cụ chỉnh màu sáng tối.
Và chỉnh màu sáng tối thì nó có never là chỉnh về đen trắng, sáng tối, đậm nhạt. Các bạn sẽ chọn vào đây. Và sau khi chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây tôi có một tiêu chí như sau là tôi sẽ làm cho nó một cái hiệu ứng là hòa trộn. Và các bạn sẽ nhìn thấy là tôi hòa trộn ở đây là tôi sẽ hòa trộn làm sáng ảnh. Cả lớp mình có nhìn thấy cái sáng này không ạ? Alo? Alo, alo. Alo, cả lớp mình có nhìn thấy cái này không ạ? Nhìn thấy hòa trộn làm sáng ảnh không? Rồi, sau khi mà làm sáng ảnh xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái thuộc tính rất là hay. Đó là các bạn có thể chọn vào hiệu ứng. Có nghĩa là cái tiêu chí là chuột phải blending option. Cái blending option này tôi đã giải thích từ trước rồi. Cái bảng custom layer này là chính tượng trưng cho layer trên, chính là layer sáng này. Nó đại diện như một tấm ảnh của các bạn. Nó có vùng đậm, nó có vùng trung gian, rồi nó có vùng sáng. Và tất nhiên nó sẽ tương ứng với giá trị điểm số 1. Đây là vùng đậm này. Các bạn kéo đây thì nó sẽ bóc cái vùng đậm này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Đó, thấy chưa? Và tương tự như vậy thì các bạn sẽ bóc từ vùng sáng lại ngược lại, nó sẽ như thế này. Đó, thấy chưa? Vậy trong trường hợp này bạn muốn bóc vùng sáng hay vùng đậm ấy tùy bạn, thì bạn giữ phím Alt giúp tôi, bạn kéo đây. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã giữ được cái vùng vùng trung gian của chúng ta. Và lúc này chúng ta muốn bóc thêm một cái vùng sáng đây thì các bạn có thể giữ phím Alt và chúng ta kéo từ đến đây. Đấy, các bạn có nhìn không ạ? Tôi sẽ bóc được cái vùng này đây, tôi giữ được cái này. Và tất nhiên là khi mà làm xong cái này thì các bạn nhìn thấy cái chân dung của chúng ta vẫn có, nhưng cái trên má của chúng ta thì lại có một cái tiêu chí nó rất là rõ ràng. Đây ấn OK cho các bạn xem như trước sau này. Nhìn chưa? Nó tăng diện tích này. Và vấn đề là tăng bao nhiêu thì đấy là việc của các bạn. Bạn có thể dùng phím để cho nó chỉnh lại. Đấy là một trong những cái chỉnh ảnh đen trắng tùy theo cái màu của các bạn nha. Rồi, phần thứ hai nữa là bạn muốn gẩy sáng thêm một lần nữa thì các bạn có thể chọn vào vị trí là lại chọn vào biểu tượng lại level tiếp theo một lần thứ hai. Và level này thì các bạn hãy chọn cho tôi là cái vùng đó là vùng về làm sáng ảnh. Trong vùng sáng ảnh như này thì chúng ta chuột phải chọn là blending option. Ở lúc này thì cũng tương tự như vậy thôi, tôi sẽ lấy một cái giá trị là tôi sẽ kéo cái vùng này lên, kéo lấy phần đậm đến đây là cái phần gò má này, các bạn nhìn chưa? Và sau khi đã phần gò má xong tôi tách nó ra, tôi sẽ lấy này. Đây là phần sáng trên gương mặt của chúng ta. Đó. Và sau khi đã có phần sáng trên gương mặt rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi sẽ ấn OK. Tôi có được vùng sáng này, các bạn nhìn ra tôi tích vào đây. Đấy, mọi người sẽ nhìn thấy là trên gò má của chúng ta, nhưng tôi chỉ muốn phần mặt chân dung thôi. Tôi tập trung vào phần chân dung thì tôi làm một cách nào? Thì các bạn nhìn là đây có một mặt nạ. Bạn có thể ấn vào Ctrl Y, cái mặt nạ trắng này biến thành mặt nạ đen thì không nhìn được hình. Ví dụ nó đang là mặt nạ trắng thì là nhìn hình này. Đây là phần sáng này. Nhưng khi tôi ấn vào cái mặt nạ này màu đen là Ctrl Y ngắn thì cái mặt nạ này nó sẽ trở thành như bình thường, nó không có hiện tượng gì xảy ra cả. Các bạn nhìn chưa? Nhưng lúc này tôi muốn rằng gẩy sáng trên gò má của đối tượng. Đây ạ, chỗ này bắt sáng một tí. Thì chúng ta phải lấy bút B. Và bút B thì chúng ta đã học rồi. Chúng ta chỉ cần lấy một cái bút đầu nhòe để cho nó độ mềm giống như cái cọ đánh phấn. Các bạn sẽ cho đầu bút nó to lên bằng giữ phím Alt và kéo sang phải. Chúng ta tích vào 1-2 lần thôi. Và tất nhiên trong quy trình tích thì các bạn để ý cho tôi cái opacity cho nó phù hợp, tích vào đây. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy là cái gương mặt của chúng ta nó sẽ tốt hơn. Đấy, ví dụ chỗ này tôi chưa thích nào, tôi sẽ tích vào đây một tí, được chưa? Và chỗ này tôi tích một tí nữa, được chưa? Và trong quá trình khi tích đến đoạn này thì tôi muốn là nó nhẹ nhàng hơn thì tôi sẽ dùng opacity, tôi kéo xuống, tôi tích vào đây. Đấy, rồi tôi lại có thể là thu xuống một tí nữa bởi vì nó hơi sáng quá. Được chưa? Và các bạn sẽ nhìn thấy là đây là phần gò má của tôi và phần trán tôi đã làm rất là kỹ với cái tiêu chí như này. Và tất nhiên là phần này tôi sẽ tích vào đây nữa để lấy phần đầu ngón tay. Đấy, các bạn nhìn nào. Chúng ta gẩy sáng ở các vị trí, tích vào đây. Tích vào đây là gẩy sáng ở các vị trí bắt sáng. Có thể điều chỉnh được để cho một cái tấm ảnh của chúng ta nó đẹp hơn. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn đã nhìn thấy một tấm ảnh của chúng ta đã được hoàn thiện. 1, 2, nhìn thấy chưa? Và tất nhiên là sau khi đã làm xong thì tôi đã có được cái ảnh số 1. Bây giờ tiếp theo chúng ta sẽ làm phủ màu giống như một lệnh gọi là bên này âm bản và bên này dương bản và bên này là màu xanh và bên là màu vàng. Thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng là tôi có một cái lệnh rất là hay trong phần gradient, đó là tôi tích vào đây một điểm. Ở đây thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây chúng ta có một cái biểu tượng gradient map. Các bạn nhớ nhé. Và sau khi tôi có một cái gradient map tôi tích vào đây một cái thì ngay tức là cái ảnh của chúng ta nó sẽ đổi chiều như này.
Và cái gradient map nó có một cái rất hay là tôi chọn là basic nhé. Các bạn nhìn thấy ảnh chưa? Thì màu đen sẽ ám vào khu vực màu đen của tấm ảnh và màu sáng sẽ ám vào khu vực màu sáng của tấm ảnh. Nó rất là đơn giản như vậy thôi. Vậy thì lúc này bạn có thể chọn cho tôi một cái màu chuyển từ màu tím. Ví dụ bạn chọn cho tôi một cái tông màu tím như này. Được chưa? Và tất nhiên là sau khi đã có màu tím xong thì bạn có thể cho cái màu tím nó vào giữa ở vị trí này, và màu này thì nên giữ lại thành một cái màu đen, màu xanh đen. Thì như này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh của chúng ta nó sẽ có sáng và tối, và cái màu sáng này thì tôi quyết định nó sẽ cho là một cái màu xanh dương, để tôi quyết định làm một cái ảnh của chúng ta là cái vùng sáng sẽ là như thế nào. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái điều mà tôi đang làm chưa? Và sau khi đã làm xong thì tôi sẽ muốn là cái vùng xanh của tôi nó nhiều hơn, thì ok tôi sẽ tích vào đây để bên này nó sẽ là tím hơn. Cái này có thể được kéo ở đây để nó sẽ lấn phần xanh nhiều hơn, được chưa? Rồi. Sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ tất cả đối tượng của chúng ta, được không ạ? Thì lúc này chúng ta sẽ thực hiện một cái thao tác tiếp theo là các bạn có thể tạo ra một cái layer mới. Layer mới thì cái này thì rất là đơn giản, là bạn chỉ cần nhân bản cái gradient là thứ hai, Ctrl G. Và sau khi Ctrl G xong thì cái này tôi sẽ tích vào đây, tôi lại tích nút vào và tôi sửa lại cái màu. Và cái màu này tôi sẽ chọn cho nó một cái màu tên là cam nha. Các bạn nhìn này, các bạn đã bắt gặp rất là nhiều những cái ảnh đồ họa người ta đang dùng những cái màu cam như thế này. Và lúc này dùng màu cam thì tôi không dùng màu tím nữa, tôi bỏ màu tím nên tôi lấy màu cam thôi. Một màu cam đối nghịch với một màu xanh lơ theo cái cách như thế này. Các bạn nhìn thấy màu cam chưa? Màu cam nếu chưa đủ độ đậm thì bạn có thể tăng độ đậm lên, tăng độ đỏ nó lên để cho nó màu sắc này. Có nghĩa là một bên tối của ánh sáng sẽ là màu cam, còn bên sáng sẽ là màu xanh. Đó, các bạn có thể sửa lại rất là dễ dàng. Và lúc này chúng ta có hai cái gradient. Các bạn có thể bỏ màu tím đi, được chưa? Và lúc này chúng ta có một cái màu xanh đây ạ. Đấy, và chúng ta sẽ kéo vào đây. Tại sao lại có cái trường hợp này, tôi sẽ gõ vào đây là 50 nhá. Tại vì ở trên nó đã phủ màu là màu cam rồi, ở dưới này thì lúc này chúng ta dùng một cái biểu tượng gradient. Ví dụ các bạn tích vào đây cho tôi một cái đang là dùng gradient map là màu đậm, màu cam nhá. Các bạn nhìn này, màu đậm sẽ ám vào khu vực màu đậm của tấm ảnh, và màu sáng sẽ ám vào khu vực màu sáng của tấm ảnh. Màu sáng của tấm ảnh là cái gì? Là trán, là phần phát sáng, là phần cổ, là phần tay, ánh sáng chiếu vào thì nó là màu cam. Và lúc này tôi muốn rằng cái màu cam nó chỉ tồn tại từ phần cổ đến phần dưới, tay dưới thôi, thì tôi sẽ chọn vào cái mặt nạ của nó và dùng cái gradient đen chọn, được chưa? Và lúc này chúng ta kéo thôi. Cái này các bạn kéo ra cho tôi như này thì các bạn có thể thấy ở đây nó sẽ có một bên là màu xanh không ạ? Alo, cả nhà mình nhìn thấy cái này chưa ạ? Sẽ thấy rồi. Ok. Rồi, các bạn có nhìn thấy cái mà điều tôi đang làm không ạ? Ví dụ kéo ngược lại thì sao thầy? Kéo ngược lại thì câu chuyện là nó lại là như này. Ví dụ như em kéo ở đây thì bên này nó lại là màu cam và bên này lại là màu xanh em. Em hiểu cái này chưa? Alo? Dạ em hiểu rồi. Rồi nhá, vậy thì tất nhiên là mình sẽ làm cái này để cho nó đúng theo trình tự của cái góc độ ảnh. Đấy, tôi sẽ lấy cái này, và tất nhiên là tôi sẽ để cái phần từ cái gò má này tôi sẽ lấy ra một tí cam để ám lên tóc xong đấy, các bạn nhìn chưa? Và lúc này thì chúng ta buộc phải xử lý thêm một cái công đoạn nữa là các bạn phóng to này. Nhìn thấy chưa? Ở trong cái quy trình khi phóng to thì các bạn sẽ nhìn thấy cái phần tay này của chúng ta khi ánh sáng chiếu vào thì một nửa bên trên nó sẽ là màu xanh và dưới là nó sẽ là màu đỏ. Thì lúc này chúng ta sẽ tùy thuộc vào bút bê. Và cái bút bê này thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó có một cái tiêu chí nhé. Các bạn nhìn này, nếu tôi chọn vào màu trắng, tôi tích vào đây thì nó sẽ là hiện cam. Còn nếu mà tôi dùng X là màu đen thì tôi tô vào đây thì nó sẽ hiện xanh. Mọi người có nhìn thấy nó sẽ hiện xanh chưa? Alo? Và tất nhiên là hiện xanh thì nó rất là từ tốn, bởi vì là khi chúng ta tô từ tốn bằng bao nhiêu, bởi vì chúng ta đang tô từ 33, các bạn sẽ gẩy qua từng tí một, và lúc này chúng ta phóng to lên. Đó, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo, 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 alo. Rồi bên này thì tôi sẽ đẩy một tí màu xanh lên, bởi vì là mình tô dần dần mà, đúng không ạ? Và đồng hồ cũng tương tự như vậy, tôi sẽ đẩy vào đây. Đấy, được chưa? Và lúc này sau khi mà đã đẩy xong được cái vị trí của chúng ta rồi, tôi đẩy vào đây, thì các bạn có thể ngược lại là X, chúng ta sẽ chọn một cái màu trắng, và lúc này cái màu trắng của chúng ta thì chúng ta sẽ gửi cái này là đây, chúng ta sẽ tô cái này vào đây, nó sẽ có một cái màu cam cho các bạn này.
Đấy, các bạn có thể tô rất là đơn giản là tô vào đây. Được chưa? Đấy, các bạn có thể gẩy một tí xíu vào đây để cho nó rõ ràng hình của chúng ta. Đây màu cam đây. Những vùng này là vùng bắt sáng. Đấy, được chưa? Bởi vì trước khi làm một cái giá trị sản phẩm thì các bạn có thể làm theo cách như này. Đấy. Rồi, sau khi đã làm xong thì ở đây chúng ta sẽ có một cái vị trí là đẩy lên đây để lấy gẩy sáng cái phần chân dung. Và chúng ta có thể đẩy nuôi vào trong đây để cho nó bắt mắt được, thì nó cũng là một trong những cách thức thôi, được chưa? Cái cổ này thì tôi muốn cho nó cam. Đó, rồi ok, phần trán cam rồi. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong một cái tấm ảnh của chúng ta đã hoàn thiện thì nó sẽ được như này. Và cái tấm ảnh của chúng ta là chưa đủ sáng thì bạn có thể làm cho nó sáng lên bằng cách là các bạn chỉ cần nhấn vào Ctrl G nha, Ctrl G. Và sau khi Ctrl G xong thì bạn chỉ cần hòa trộn làm sáng ảnh thì cái ảnh của chúng ta nó sẽ sáng nhảy như này, đừng bị sáng quá, nhìn thấy không ạ? Đấy, rồi. Sau khi đã làm xong được cái bước số 1 và làm tất cả những cái ảnh dạng mà chúng ta đã mong muốn rồi, thì bây giờ thì chúng ta sẽ đi đến một cái công đoạn thứ hai là các bạn có thể làm cho tôi, đó là gì? Chúng ta sẽ đặt các bạn sẽ dùng cái công cụ crop. Các bạn sẽ có nhiều cái cách thức làm việc. Ví dụ như là nếu mà chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng cái ảnh này của chúng ta, ảnh số 1, ảnh số 2. Để tôi bỏ qua cái này đi. Đây. Nếu cái ảnh này chúng ta sẽ chọn một cái phương pháp là chuột phải chọn vào Convert Smart Object, thì có nghĩa là tất cả những cái lệnh filter mà các bạn dùng cho nó sẽ áp dụng vào phía dưới mà mình có thể thích dùng được, không dùng cũng không vấn đề. Hình chưa? Nào các bạn nhìn vào đây cho tôi tích vào đây. Và sau khi mà Convert Smart Object xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi phóng to này. Các bạn có thể chọn một cái lệnh cho tôi, đó là gì? Các bạn có thể chọn một cái lệnh là filter. Rồi chúng ta sẽ chọn một cái lệnh là vỡ hình, giống như hôm trước chúng ta đang làm đây ạ. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng vỡ hình. Và với cái hình vỡ hình này thì các bạn nhìn thấy chân dung của chúng ta như này, và chúng ta có thể phóng to lên nhiều hơn. Đấy, tôi muốn là làm ra một cái chân dung như này và thu nhỏ lại để nhìn tổng quan. Được chưa? Các bạn có thể đẩy lên như này để cho nó to nữa. Đấy, cái ý đồ thì chúng ta sẽ làm như này. Đấy, được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong mình nhấn OK thì cái ảnh của chúng ta nó sẽ biến đổi thành hình như này thôi. Và sau khi đã có hình như này xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái lệnh nữa, đó là chúng ta chọn vào filter, chúng ta chọn vào sharpen và unsharp. Với cái này thì nó sẽ tạo ra một cái biểu tượng là nó ganh hình lên và nó sẽ tạo ra các chi tiết rất là rõ ràng trên cái gương mặt của chúng ta. Đó, các bạn có nhìn thấy cái này của tôi không ạ? Alo. Và sau khi mà đã lựa chọn xong cái này thì các bạn nhớ cho tôi một cái thuộc tính là khi mà chúng ta chọn vào hiệu ứng cái đối tượng của chúng ta đây. Đây hiệu ứng đầu tiên là vỡ hình thì bạn tích đúc vào đây cho tôi. Và sau khi tích vào đây thì các bạn có thể dùng cái lệnh đó là hòa trộn. Ví dụ chúng ta chọn vào over. Đây, chúng ta sẽ chọn vào hình ảnh, nó sẽ làm sáng ảnh như thế này. Mọi người nhìn thấy chưa? Hoặc là các bạn có thể chọn cho tôi một cái lệnh là short line như thế này. Short line thì nó tối. Nên là khi mà chúng ta chọn vào biểu tượng làm sáng thì nó sẽ được sáng nha cho chúng ta. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và sau khi mà làm sáng xong thì tấm ảnh của chúng ta nó sẽ được như thế này. Nó rất rõ ràng. Và sau khi đã rõ ràng xong nha thì các bạn sẽ nhìn thấy cái unsharp mask của chúng ta là còn phải tăng lên giá trị nữa, thì các bạn có thể tích đúc vào và tăng cái giá trị nó lên. Ví dụ tôi tăng như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình nó sẽ rất là rõ. Đấy nha. Và sau khi rõ xong thì bây giờ chúng ta mới làm thêm một cái công đoạn nữa, đó là gì? Chúng ta có được quyền nhân bản cái hình của chúng ta đây. Các bạn được quyền nhân bản hình nhá. Nhìn này, nhân bản hình này để làm gì? Các bạn ví dụ cái này các bạn chỉ cần tắt đi này thì lại quay trở về hình cũ. Nhìn thấy không ạ? Nhưng mà khi bạn bật cái hình này lên thì nó sẽ có hiệu ứng cho các bạn. Đấy. Và cái này của các bạn là khi bạn tích đúc vào đây thì bạn được quyền là một unsharp mask bao nhiêu thì bạn có thể giảm độ nó đi để cho nó vừa phải, để nó êm ái, thì các bạn có thể dùng như này. Được chưa? Rồi, sau khi mà đã lựa chọn xong được cái hình của chúng ta rồi thì bây giờ chúng ta sẽ có một cái thuộc tính nữa này. Các bạn có thể chọn là nhân bản lên làm 2. Và sau khi nhân bản làm 2 thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi tắt mắt phía trên đi thì nó trở thành một cảnh bình thường. Được chưa? Và sau khi đã trở thành ảnh bình thường rồi thì bạn sẽ chọn cho tôi một cái mặt nạ, bởi vì lúc này tôi dùng Ctrl Y thì nó giống hệt như là cái biểu tượng của chúng ta thôi. Ctrl Y ngắn nhé. Với cái Ctrl Y ngắn như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này chúng ta sẽ dùng một cái bút B. Bút B của chúng ta là bút hình tròn. Và tôi nghĩ rằng là các bạn nên hãy dùng cho tôi một cái bút theo kiểu màu nước. Bút này thì tôi đã cung cấp cho các bạn rồi.
Ok, chúng ta nằm chuột xuống để nó tạo ra một cái sự tút tát khác biệt thôi. Các bạn có thể tạo ra một cái như thế này. Tí nữa tôi sẽ đưa ra các trường hợp, sau đó thì các bạn hãy xử lý cho tôi về cái công cụ bút để làm sao cái bút của mình nó đẹp nhất. Được chưa? Chúng ta sẽ chọn vào hiệu ứng. Ở trong đây các bạn sẽ nhìn đây tôi có một cái hiệu ứng bút nha. Bút này là bút màu nước nhé, các bạn nhớ nhé. Và khi mà tôi cho đầu bút nó nhỏ lại bằng cách tôi chuột phải và tôi kéo vào vị trí đó là như thế này. Đấy, cho đầu bút nó nhỏ lại, được chưa? Và có thể là cho đầu bút nó to đây nha. Đấy. Vậy đi với cái này thì các bạn nhớ cho tôi là cái bút màu trắng và tôi sẽ đặt cho giá trị là rơi tầm khoảng 100, và tích vào đây thì cái vị trí chân dung nó sẽ rõ ra. Đấy, được chưa? Và thu nhỏ đầu bút lại thì thu ở đây. Bạn sẽ có mũi, sau đó bạn sẽ có cái phần mắt. Được chưa? Và tất nhiên là cái mục đích của tôi là để tôi sẽ gợi lại những vị trí như thế này để giữ nguyên. Được chưa? Và tôi phải cho cái phần mắt vào đây tôi sẽ to ra. Được chưa? Đấy, các bạn có thể lựa chọn những cái vị trí, ví dụ chân dung chúng ta có thể làm vỡ hình nó ở mức độ cho phép. Đấy chưa? Chân dung. Được chưa? Sau khi đã có được cái hình này xong thì bạn sẽ chọn cho tôi một vị trí nào ở cái phần tay, các bạn có thể tích vào đây để nó tạo ra một cái không gian, và tôi chỉ cho nó vỡ hình ở một số chỗ thôi. Đấy, ví dụ thế. Và các bạn có thể chọn những vị trí của tay để lấy sắc độ. Được chưa? Còn nếu không thì các bạn có thể được quyền chọn một cái giải pháp là bạn sẽ không dùng cái này nữa. Đây, ví dụ có nhiều người thấy phong cách này thấy được thì bạn sẽ giữ lại. Đó, và tất nhiên là sau khi đã chọn xong này thì mình có thể chọn vào filter, chọn vào phần style và chọn vào oil paint để nó có thể trở thành một cái bức tranh vẽ cho các bạn. Nó có đủ độ nhăn. Đó, các bạn sẽ nhìn thấy đây là độ nhăn của nó rất là nhiều, nhìn chưa? Và chúng ta có thể chọn lựa những cái phương pháp như thế này để làm cho một cái ảnh chụp của chúng ta. Nha. Còn nếu mà bạn không thích thì bạn có thể bỏ qua cho tôi được không ạ? Rồi, bỏ qua thì các bạn nhìn nhá, đây này, đây các bạn sẽ xem lại một lần nữa về cái chân dung của chúng ta đang làm. Đây, các bạn tắt mắt này đi. Và phần thứ hai nữa là tất cả những cái phần này thì các bạn sẽ tắt cái mắt của cái biểu hiệu ứng đi, nó sẽ được nha. Được chưa? Rồi, phần thứ hai của tôi thì bây giờ tôi sẽ dạy cho các bạn một cái cách là nhấn nhé một vài cái chi tiết của đồng hồ. Các bạn sẽ ghi là cách nhấn nhá nhá. Bước số 1 là các bạn sẽ tạo ra một layer mới. Bước số 2 là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái chuột phải, chọn là blending option. Lúc này các bạn bỏ phần transparency shape layer này đi. Cái này nó giống như cái background màu đen của các bạn dùng hòa trộn là làm phát sáng. Bạn ấn OK giúp tôi. Lúc này sau khi làm xong thì các bạn chỉ cần chọn là bút B cho tôi. Cái bút B này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái bút B hình nó có thể là tròn kiểu mềm nhé. Sau đó thu nhỏ cái đầu bút lại. Đó, và thu nhỏ đầu bút lại thì cái này các bạn hãy chọn cho tôi giá trị rơi từ khoảng 20 30 gì đấy, bạn tích vào một cái. Nhìn ạ, tích một cái thì các bạn sẽ không thấy điều gì xảy ra cả, bởi vì lý do cái này phải dùng cả hiệu ứng của cái Candle này. Thì khi tích vào đây các bạn sẽ nhìn thấy cái đồng hồ nó sẽ tự phát sáng. Đấy. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Alo. Alo. Rồi, vậy thì các bạn nhìn này, tôi tích vào đây thì nó phải sáng này. Được chưa? Vậy đi. Thì trong cái trường hợp này các bạn chỉ cần phóng to, bạn tích vào nhẹ như này thôi thì cái đồng hồ nó sẽ nổi lên. Nhìn chưa? Phần thứ hai bạn tích vào đây thì cái gò má nổi lên. Đấy. Nó tùy theo tính chất của các bạn. Và cái này của các bạn đang dùng là chuột phải, chọn là blending option nhé. Nhớ nhé. Chúng ta đang chọn màu trắng và chúng ta bỏ phần transparency shape layer đi. Nhìn chưa? Đó, chọn Candle Lock. Sau đó thì bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Thì khi tích đến đâu thì hình nó sẽ sáng lên đấy nha. Thậm chí là có những người thì người ta chỉ cần lia qua những cái phần này như thế này thôi. Phần sáng bên cạnh này. Được chưa? Rồi, tích vào đây để nó lấy sáng được cái phần chân dung. Nhìn thấy chưa? Tích vào đây. Nhưng mà phần này thì tôi sẽ giảm nhẹ đi, tôi lấy gò má nhẹ thôi. Đó, tôi sẽ lấy vào đây. Rồi mũi lấy ra, rồi trán tôi sẽ tích vào đây. Mũi thì chúng ta có thể tích thu nhỏ lại và chỉ vào đây bên trong. Cái phần này tôi sẽ đẩy vào đây. Ngược lại thì các bạn có thể đẩy lên những cái vị trí là ánh sáng của chúng ta vào những cái phần tay chân. Đây là những cái phần này thì các bạn cứ đẩy như bình thường nhé. Đó. Rồi, tiếp theo. Bây giờ thì chúng ta sẽ lập ra một layer mới. Thì cái này chúng ta sẽ dùng một cái biện pháp là chúng ta chọn một cái màu cam. Bạn thích dùng màu cam cũng được, dùng màu xanh cũng được.
Tôi sẽ dùng phím X và tôi sẽ làm cho các bạn xem mà tôi tích một cái như này 100% luôn. Và sau khi 100% thì các bạn ấn vào Ctrl T cho tôi, và lúc này chúng ta giữ Shift, chúng ta kéo bẹt xuống và chúng ta có thể kéo dài ra. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Sau khi đã lựa chọn xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái ví dụ như là cái hiệu ứng này nó chưa đủ thì các bạn có thể chọn là bút B, thu nhỏ đầu bút lại và chọn cho nó một cái màu vàng. Đấy, màu vàng tích vào đây, nõi trong, thu nhỏ làm tí nữa. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái nữa là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu trắng tinh. Đó, sau khi làm xong thì bây giờ ấn vào Ctrl T và giữ Shift kéo bẹt xuống. Đấy, mọi người sẽ nhìn thấy là cái hình này của chúng ta nó có cái độ dài và các bạn sẽ nhìn thấy đây. Lúc này các bạn sẽ dùng cái effect và chúng ta sẽ chọn một cái distort và chúng ta sẽ có một cái lệnh là bẻ cong cái hình này. Các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta bẻ cong này, nhìn chưa? Đây là bẻ cong xuống dưới, còn đây là bẻ cong lên trên. Và nhớ một điều rằng là nếu mà cái này muốn bẻ chính xác thì các bạn hãy chọn cho tôi cái vị trí này vào vị trí giữa của cái hình. Ví dụ như chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta sẽ chọn vào với cái hình của chúng ta. Và tất nhiên chúng ta căn vào giữa. Đúng không? Sau khi căn vào giữa xong thì tôi sẽ chọn vào effect, tôi chọn vào biểu tượng. Đây, chuột phải chọn vào cái biểu tượng của chúng ta đây. Effect chúng ta chọn vào biểu tượng là Distort Transform và chúng ta chọn vào đây. Thì cái biểu tượng hình của chúng ta nhìn này, các bạn sẽ nhìn thấy nó vòng xuống như này. Hoặc là các bạn sẽ thấy nó vòng lên như này. Đấy, các bạn thích lấy vòng lên trên hay là vòng xuống dưới thì tùy. Và khi ấn OK thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta được như này. Ok. Cả lớp mình nhìn này chưa? Alo. Alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Dạ rồi ạ. Nếu không thì bạn sẽ cho nó vòng xuống dưới bằng effect. Chúng ta sẽ chọn vào Distort Transform và chúng ta chọn vào đây thì nó sẽ có vòng xuống dưới cho các bạn này. Các bạn nhìn chưa? Đây, vòng xuống dưới này sẽ là cái này. Và ấn OK phát thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta nó sẽ được như này. Nó rất là nét, rất là mảnh. Và sau khi làm xong thì tôi ấn vào Ctrl T giữ Shift, các bạn kéo xuống đây cho tôi một tí để cho nó thành hình tròn. Và tôi áng chắc chắn là tròn rồi. Tôi sẽ thu nhỏ lại. Đây, Ctrl T, chúng ta thu nhỏ lại. Với cái này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái vị trí của tôi sẽ chọn vào vị trí số 1 là cái này. Bao xung quanh cái đồng hồ. Đấy, phóng to một tí. Bót đẹp một tí. Ra từ đây. Và chúng ta sẽ xoay ra ở vị trí có thể là như thế này. Được chưa? Sau khi làm xong cái này thì bạn copy một cái thì bạn ấn vào Ctrl T và xoay góc độ này ở đây và đặt vào đây. Và chúng ta có được cái thứ hai. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được cái vị trí này xong thì các bạn lại tiếp tục chọn cho tôi một cái vị trí nữa là giữ phím Alt, chúng ta copy và Ctrl T phóng to đây. Và chúng ta xoay góc độ này ra và đặt vào đây. Đây là dùng những cái hiệu ứng để chúng ta có thể chọn lựa. Rồi, các bạn sẽ dùng vào đây Ctrl T cho tôi một lần nữa và chúng ta sẽ xoay góc độ này đi. Chúng ta sẽ đặt vào đây. Được chưa? Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái ảnh của tôi nó sẽ được làm sao tạo ra một cái hiệu ứng cho thiết kế. Và tất nhiên những cái đường nét của bên trong này thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi một cái nữa, đó là cái này. Các bạn ấn vào Ctrl G, Ctrl T dùng thu nhỏ lại. Thu nhỏ lại nhé. Đặt vào các viền của đối tượng có thể đặt như này. Đó, sau đó thì chuyển sang bên này Ctrl T để xoay góc độ này đi. Với cái hai hình bên trong thì các bạn để ý cho tôi là cái hình này tôi sẽ chuột phải Blending Option và tôi làm phát sáng lên bằng cách là bỏ phần Transparency Shape Layer, chọn thuộc tính là Color thì màu sẽ sáng quắc hơn. Đó, tôi có một cái rồi thì tôi chuột phải tôi chọn vào cái số 2 cũng tương tự như vậy, chuột phải cái thứ hai là cái này. Rồi. Đó, chuột phải Blending Option và chúng ta cũng tương tự như vậy. Được chưa? Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái ánh sáng của chúng ta đã tập trung vào cái phần này rồi. Chúng ta sẽ vẽ được cái biểu tượng của chúng ta.
Phần thứ hai, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta cũng có một cái thuộc tính nữa là cái đồng hồ của chúng ta nó sẽ ra sao. Chúng ta muốn làm những cái vệt đấy thì các bạn sẽ lập ra một layer mới tiếp theo cho tôi với tiêu chí nhé. Sau khi đã làm xong được cái phần này xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái bút. Và cái bút này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái bút theo kiểu nét cứng, là chúng ta sẽ chọn vào một cái thu nhỏ nha. Bạn có thể chọn màu trắng, bạn có thể chọn một màu trắng nhé, nhìn thấy chưa? Và sau khi chọn màu trắng xong thì chúng ta sẽ ấn vào F5 để cài đặt cho nó. Thứ nhất là chúng ta giãn cái đầu bút nó ra. Thứ hai là bạn sẽ ấn vào biểu tượng là cái bút của chúng ta nó phải có to nhỏ. Tiếp theo cái bút của chúng ta nó phải có xa gần. Đó, các bạn nhìn chưa? To nhỏ xa gần, nhìn đi, to nhỏ đây, xa gần đây. Và tất nhiên là sau khi làm xong thì bây giờ việc còn lại của các bạn chỉ việc làm sao bạn vẩy lên nhảy cho tôi. Được chưa? Đó, và thu nhỏ lại. Sau khi đã làm xong cái này xong thì các bạn chỉ cần chọn vào filter rồi chọn vào blur. Blur đâu? Rồi chúng ta sẽ có một cái lệnh như sau là các bạn có hai cách. Một là các bạn sẽ chọn vào Brute Gallery và nó có path, có nghĩa là theo hướng, thì các bạn sẽ thích vào đây thì nó sẽ có một cái hướng cho các bạn. Các bạn sẽ nhìn đây này, đây là cái hướng của nó đấy. Bạn thích là nó xước lên đâu thì đấy là việc của các bạn thôi. Đấy nhá, rõ ràng là xước như thế này chẳng hạn. Tôi cầm tôi kéo nha. Và sau khi chọn là xong này thì cái bút của chúng ta là đây. Các bạn sẽ thể hiện là tốc độ nó dài ngắn lên kiểu của cái này. Đấy, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa ạ? Alo. Alo. Thấy rồi. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ với cái tiêu chí này nó sẽ được cái xước nhai rồi thì các bạn chỉ cần chọn vào Alt Can F là nó tự nhắc lại cái lệnh mình vừa làm. Sau đó thì filter chọn vào Alt Can F lần thứ 3 thì nó sẽ xước nhai. Đấy, nó sẽ tạo cái vết xước nhai cho các bạn. Và vết xước này thì các bạn có thể được quyền là xoay nó góc độ làm sao để cho nó phù hợp theo cái cách của mình. Bạn muốn sáng lên thì Ctrl G giúp tôi. Được chưa? Và sau khi đã chọn xong này xong thì bạn sẽ chọn cho tôi là ép cả hai thành một bằng Ctrl đấy, nhìn chưa? Chúng ta ấn vào Ctrl E. Và tất nhiên là hiệu ứng của chúng ta là chuột phải blending option để tạo ra phát sáng rồi. Tôi sẽ chọn vào biểu tượng thuộc tính mất hình và chọn vào color thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái vết xước của chúng ta đây. Và sau khi đã chọn xong này thì bạn có thể ấn vào Ctrl G lần thứ hai thì nó sẽ phát sáng như này này. Đó, thấy chưa? Và các bạn sẽ nhìn thấy là đây là cái biểu tượng hình của chúng ta, và cái này thì các bạn có thể đi rất là dài được, thích dài ngắn tùy thuộc theo tính chất của chúng ta được nha. Và tất nhiên là sau khi đã đi như này xong thì các bạn cũng phải để ý rằng là chúng ta sẽ chọn thuộc tính là nó sẽ ăn theo cái hình phía dưới nha, ăn theo hình, tại vì cái ảnh của chúng ta là nhìn này, đồng hồ chúng ta sẽ bị che lên thì chúng ta muốn làm mất nó đi hay là như thế nào đó thì chúng ta vẫn có thể làm được nhé. Nào, chúng ta chọn vào biểu tượng hình chúng ta đã được xong. Và lúc này thì chúng ta sẽ có một cái thuộc tính cho các bạn nữa, đó là chúng ta chọn vào biểu tượng chuột phải, đây là cái hình này, tôi sẽ copy, tôi sẽ group cả ba cái này thành một, đây, ba thằng này thành một. Các bạn có thể ấn vào Ctrl T và giữ phím Ctrl và đẩy góc này lên cho nó dài lên, cũng là một cái cách thức thôi nhé. Các bạn có thể chọn vào vị trí là kéo dài ra để cho cái vết xước của chúng ta nó lớn hơn. Tập trung vào cái này. Sau khi làm xong tôi ấn vào Ctrl G là group lại và nó coi như là giống như một layer. Thì lúc này tôi sẽ dùng một cái vị trí cho các bạn, đó là tôi sẽ lấy những cái vùng đậm trên đồng hồ để làm mất cái hình sáng phía trên đi, và tôi chỉ giữ phần sáng của nó thôi. Thì tôi chuột phải blending option. Với cái thuộc tính ở phía trên nó chỉ có một màu là màu trắng thôi, nên là mình sẽ dùng cái phía dưới này, bạn kéo đây này, nhìn chưa? Đấy, nhìn kéo đây này. Đấy, nó sẽ lọc hết tất cả những cái ông này cho chúng ta. Vậy thì chúng ta sẽ lọc từ màu sáng xuống thì cầm vào kéo này, giữ phím bàn kéo này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Ở trong trường hợp này tôi sẽ giữ phím bàn tôi kéo đây. Và khi bạn ấn OK xong thì bạn sẽ kéo này thì nó sẽ là màu trắng. Nhưng nếu mà bạn dùng cái thuộc tính nào bút B này, tạo mặt nạ và dùng cái bút B của chúng ta thì chúng ta châm ra thôi. Ví dụ vị trí này tôi muốn nó ảo thì tôi sẽ chọn vào đây, X màu đen thì tôi sẽ quất vào đây. Thì cái hình chỗ này nó sẽ biến mất, chỗ này thì có những chỗ thì tôi sẽ phải làm biến mất, có những chỗ thì tôi phải làm cho nó giữ được cái hình, tôi sẽ kéo vào đây. Đấy, cái vị trí đồng hồ nó sẽ được như này, nó vẫn rõ hình cho tôi là được chưa? Có những chỗ thì tôi sẽ để cho ánh sáng chạy qua.
Rồi, sau khi đã làm xong thì lúc này thì chúng ta đã có một cái ảnh về công nghệ trên cái phiên bản của chúng ta là được như thế này rồi. Phần thứ hai nữa là sau khi làm xong thì bạn hãy dùng cái công cụ C crop và chúng ta sẽ kéo xuống ở phía dưới. Chúng ta dùng C để chúng ta kéo ra như này. Đây là phần phía dưới của chúng ta. Sau khi đã có phía dưới xong thì bạn dùng cái Y cho tôi và chọn cho tôi một cái màu. Nhớ nhé, chọn một cái màu và chúng ta đổ màu cái background dưới này. Đây, chúng ta sẽ đổ một cái màu background dưới. Đây, tôi lập ra một layer mới cho cái này xuống dưới tất cả, tôi đổ màu. Sau khi đổ màu xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái màu, ví dụ như chọn vào một màu xanh và đổ màu như này thì chúng ta sẽ có một cái màu như này cho các bạn. Được chưa? Còn nếu sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ có cái ảnh số 1 này. Ảnh số 1 của chúng ta này, chúng ta sẽ làm chìm vào nền bằng cách tạo mặt nạ. Xong dùng bút dùng gradient, xong là kéo từ trên xuống dưới để cho nó chìm vào nền như này. Đó. Còn nếu mà bạn muốn chìm vào nền theo cái cách của bạn thì bạn có thể dùng cái phương pháp là vẫn dùng bút B và phóng to đầu bút này, tô vào đây để cho nó mất hình, để chúng ta có một cái bút của chúng ta như thế này. Đó. Các bạn có thể chọn lựa như vậy. Sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta quay trở về cái thuộc tính là chúng ta có một cái nền tảng hôm qua, đó là cái phiến đá. Cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái vị trí là cái bút của chúng ta, thuộc tính là chúng ta cần phải kéo ở đây rất là nhanh. Đấy, mọi người có thấy không ạ? Khi mà chúng ta dùng cái phương pháp là bằng Photoshop thì đôi lúc là, và nhớ một điều rằng sau khi làm xong thì mọi người có thể làm sao cho nó qua được cái hình của chúng ta được nhá. Và chúng ta lúc này thì chúng ta sẽ trừ cái vùng này đi bằng ấn vào nút trừ này, giữ này, trừ đi. Đấy. Sau khi đã có nút trừ xong thì các bạn có thể dùng cái công cụ lasso. Trong trường hợp này lasso thì chúng ta giữ shift để cộng thêm vùng vào. Được chưa? Đó. Và sau khi làm xong thì các bạn ấn vào Ctrl G giúp tôi. Lúc này sau khi Ctrl G xong thì bạn cho lên trên tất cả rồi chúng ta tắt bỏ cái này đi. Và thuộc tính của chúng ta buộc là chúng ta phải làm một cái phục chế như sau. Khóa lại nền lại và dùng cái công cụ S. S là phục chế, là bạn giữ phím A là chọn cái vị trí chọn cái vị trí người ta gọi là chọn vị trí đã hoàn thiện, xong tích vào đây và chúng ta sẽ tích sang đây. Chúng ta cứ tô thôi nhá. Đấy, các bạn nhìn nhận tôi tích vào đây, tôi sẽ tô sang đây để tô mất cái đường của cái. Tất nhiên cái này thì cũng không cần phải quá là chính xác bởi vì nó là phần xa, và phần thứ hai là nó cũng là cái phần mà để chúng ta có thể lựa chọn đây. Ví dụ chúng ta tích vào đây, chúng ta sẽ tích vào đây. Đấy, chúng ta sẽ tích vào đây. Được chưa? Ok, chúng ta sẽ tích vào đây. Giữ phím man, chúng ta tích vào đây. Đó, giữ vào đây, chúng ta tích vào đây. Tất nhiên sau này thì nó sẽ có rất nhiều những cái cách làm, nhưng mà mình sẽ làm theo cái cách của mình thôi. Rồi, sau khi đã chọn lựa xong. Đấy, được chưa? Rồi sau này xử lý trên bề mặt thì cũng không có vẻ gì kinh khủng cả, nhưng mà tóm lại thì tôi đã làm xong một cái biểu tượng như này. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ cái đá nó cần phải sắc nét, nên là mọi người chỉ cần chọn vào cho tôi đó là filter, chọn vào sharpen và chọn hàn sắc mắt thì cái hình đá nó sẽ cực kỳ gai góc. Mọi người nhìn thấy chưa? Nó sẽ rất là gai góc. Phần thứ hai nữa là mọi người có thể ấn vào Ctrl G lên một độ nữa để chúng ta sẽ hòa trộn làm sáng ảnh, thì các bạn sẽ nhìn thấy sáng. Và chuột phải blending option để làm sao chúng ta lên lấy sáng thôi, còn tối thì chúng ta biến mất, thì chúng ta sẽ giữ phím man và chúng ta kéo đây. Tối thì biến mất như này và giữ phím man chúng ta kéo lên nha. Đó, thì lúc này cái ảnh trước và sau của chúng ta nó đã khác nhau lắm rồi. Đấy, được chưa? Và sau này các bạn sẽ ép cả hai lên bằng Ctrl E. Nhiệm vụ của chúng ta là dùng V và chúng ta đẩy thẳng trực tiếp sang cái vị trí mà tôi đã chia sẻ cho các bạn, đó là đặt vào vị trí này để cho nên trên tất cả. Đấy, các bạn nhìn chưa? Ctrl T và chúng ta thu nhỏ lại. Với cái tiêu chí thì các bạn có thể đặt giữa, có thể cái đồng hồ chúng ta có thể đặt giữa cũng là một cái cách. Bạn có thể đặt sang bên tay phải cũng là một cách, và lúc này chúng ta sẽ dùng chữ sau, được không ạ? Rồi, sau khi đã làm xong được cái vị trí này xong thì các bạn sẽ nhìn thấy phần phía dưới của chúng ta đó là một cái nền. Đây, các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Và tôi sẽ lập ra một layer mới, tôi chọn vào phím G. Phím G lúc này thì tôi sẽ kéo một cái vị trí là một cái gradient. Gradient lúc này tôi sẽ chọn là một cái màu xanh. Các bạn có thể chọn một cái màu xanh. Màu đây, sau đó là tích thêm một cái màu giữa là màu xanh dương.
Sau đó thì cái này các bạn sẽ chọn màu xanh hơi trầm đi một tí nữa. Đó. Sau khi tôi chọn xong tôi chọn hình tròn và tôi kéo này. Đấy nhá, background này, các bạn nhìn chưa? Các bạn có thể kéo xuống trực tiếp phần phía dưới và chọn vào giờ kéo từ đây đến đây. Đấy, kéo từ đâu đến đâu thì nó sẽ là hình, nó sẽ phát sáng lên đấy. Để mục tiêu của tôi là cho cái phần phía dưới nó sáng lên một tẹo. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và sau khi mà sáng cái phần đáy này ra rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy là phần đáy của tôi đã có được cái hình rồi. Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái ảnh của chúng ta nếu cắt chưa sát, các bạn nhìn đây, nó có một số viền trắng này. Nhìn đây viền trắng nha. Như tôi đã chia sẻ cho các bạn, muốn cắt được cái viền trắng này nó rất là đơn giản, là bạn chỉ cần làm cho tôi một cái thao tác, đó là giữ phím Ctrl, tích vào đây, tạo ra một cái vùng chọn, và sau đó thì mọi người hãy tạo ra một cái mặt nạ cho chính cái vùng chọn đó. Nó không gì thay đổi cả, nhưng lúc này khi mà dùng qua filter là bạn chọn vào filter, chúng ta chọn vào phần other và chúng ta chọn vào minimum thì ngay tức là cái ảnh này của chúng ta nó sẽ sát lại. Nhìn chưa? Đó, các bạn có nhìn thấy cái đường viền nó biến mất không? Cả lớp mình nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo? Dạ rồi ạ. Rồi, phần thứ hai nữa là với phiến đá này thì bạn muốn rằng nó sẽ đồng bộ so với cái trên hay cái dưới thì rất là đơn giản. Tiếp theo một lần nữa thì bạn sẽ chọn cho tôi hiệu ứng đó là Gradient Map. Và Gradient Map thì như tôi đã chia sẻ cho các bạn biết là nó sẽ có một cái thuộc tính rất hay, đó là phủ như này. Và khi phủ như này thì hãy chỉ vào đây. Các anh chỉ áp dụng cho tảng đá thôi, không áp dụng cho cả thì ấn vào đây. Đó. Và sau khi đã chọn xong này thì bạn có thể chọn cho tôi một cái hiệu ứng như sau, nó bạn tích vào đây cho tôi một cái nữa là màu xanh đậm. Đây, ví dụ như tôi tích vào đây là có một cái màu xanh đậm vào đây. Đấy, thấy chưa? Có màu xanh đậm. Phần thứ hai tích vào đây nữa thì bạn sẽ cho nó hơi ánh hồng một tí. Ví dụ như ánh hồng thì chúng ta sẽ chọn vào đây. Đấy, màu của chúng ta nó sẽ được như này. Và tất nhiên là sau khi chọn xong thì cái này thì các bạn có thể kéo lui vào trong, và cái này thì bạn sẽ tích thêm lần nữa thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu vàng. Đấy, chúng ta có thể lựa chọn, có thể cam, có thể vàng. Đấy. Đấy, ví dụ như này. Và trong trường hợp này thì bạn sẽ kéo lên đây. Và cái này cam hay là đỏ. Ví dụ như này chúng ta sẽ chọn cam nha. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Ở lúc ngoài tôi sẽ kéo lui đây để tôi sẽ đẩy cái phần chân dung nó sáng ra. Ở lúc ngoài chúng ta có một cái tảng đá là theo đúng cái ý đồ của chúng ta như này. Đấy, cả lớp mình nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo. Đấy ạ. Rồi, sau khi đã lựa chọn xong này thì tất nhiên là cái phần phía dưới tôi lập ra một layer mới. Layer mới này là ở dưới của cái tảng đá, nên là tôi sẽ chọn cái layer này, dưới tảng đá này. Chúng ta sẽ dùng một cái bút bê, và cái bút bê này thì các bạn, một là bạn sẽ dùng cho nó bay lơ lửng trong không trung, hay là như nào đó thì bạn sẽ phóng to này, nên bạn chỉ đây cho tôi. Ví dụ tôi chỉ đây. Và cái này thì tôi chọn là multi, là làm đậm màu nó sẽ tối thu nha, và Ctrl T và kéo vẹt nó xuống. Cái này thì các bạn sẽ giữ shift, các bạn kéo ra thôi, các bạn có thể kéo như này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và lúc này sau khi làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái này nó bay trong không trung luôn. Được chưa? Rồi, phần thứ hai nữa là cái ánh sáng này tôi cần phải đẩy lên thêm một độ nữa. Ví dụ như cái ảnh này của tôi thì tôi sẽ chọn một cái hiệu ứng. Đó là hiệu ứng gì ạ? Đó là hiệu ứng lasso. Lasso là gì? Khi tích vào đây thì các bạn sẽ có một cái lệnh hòa trộn cho nó bằng cách như sau. Ví dụ hòa trộn làm sáng ảnh này, nhìn chưa? Và cái này thì tôi chỉ áp dụng cho cái đối tượng ở dưới thôi, là tôi tích đúc của nó và tôi chọn vào đây. Tôi áp dụng cho đối tượng dưới đây. Và sau khi đã có đối tượng dưới xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ chuột phải chọn là blending option, là chính cái level đó, và tôi sẽ lọc toàn bộ tất cả màu tối. Ví dụ như đó, thì lúc này cái này nó đủ sáng là 1 độ nhưng nó không quá tối là được. Đấy, ánh sáng đã đủ rồi, tất cả mọi thứ đủ rồi. Thì bây giờ chúng ta tiếp tục làm đến một cái công đoạn nữa là ví dụ muốn làm ra một cái ảnh của chúng ta thì chúng ta chọn vào Ctrl O. Chúng ta chọn vào Ctrl O, chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ chọn đến một cái dòng. Cái dòng của chúng ta nó sẽ có cái ảnh như thế này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và ảnh của chúng ta thì chúng ta chỉ việc cắt ra thôi là xong. Và tất nhiên là trong cái câu chuyện cắt thì như tôi đã chia sẻ cho các bạn rồi, đó là gì? Chắc chắn là chúng ta sẽ phải làm cái phương án là cắt bằng pen. Và cắt bằng pen thì các bạn sẽ được quyền là bạn sẽ lựa chọn lại là đây.
Chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, mà chúng ta sẽ nhớ là khi đồ bằng pen thì phải chọn vào dạng đó là dạng path nhé. Các bạn tích vào đây một điểm cho tôi. Nó hơn ở chỗ in nút chỗ này này. Đấy, nhiều bạn cứ bảo là tại sao sinh ra Photoshop rồi xong này còn phải sinh ra in nút làm gì, bởi vì in nút thì nó có một vài cái thế mạnh, còn Photoshop thì lại có thế mạnh riêng, được không ạ? Rồi tiếp theo các bạn tích vào đây cho tôi. Đấy, các bạn nhìn chưa? Ok, chúng ta tắt bỏ cái này đi đã. Rồi tiếp theo này, các bạn nhìn vào đây. Đó, tôi tích vào đây và tôi bẻ cong luôn. Giữ phím Mang để cắt cánh tay đòn, và sau đó thì bạn sẽ bẻ cong tiếp theo một lần nữa. Và có những trường hợp đấy thật cho các bạn biết là cũng phải đồ rất là kỹ. Đấy, làm cái này thì người ta đôi lúc này khi mà mình làm thì mình không cần phải nói với ai cả, nhưng mà khi tôi giảng cho các bạn thì tôi phải vừa làm vừa giảng, nó sẽ bị lâu. Và tất nhiên là sau khi mà đi làm cho khách hàng nó sẽ nhanh hơn, đấy là chuyện đương nhiên này. Được chưa? Rồi tiếp theo các bạn sẽ tích vào đây, kéo vào đây cho tôi, kéo vào đây cho tôi. Ok, chúng ta sẽ tích vào đây. Đó, chúng ta sẽ tích vào đây. Hôm nay thì chúng ta sẽ tập quen với cái hiệu ứng chữ. Sau cái bài hôm nay thì các bạn sẽ tổng hợp là những cái bạn nào mà học bên Photoshop, những cái bài các bạn làm được cái gì thì các bạn sẽ tổng hợp lại thành một folder, hoặc là bạn gửi theo tên của thương hiệu của bạn cho tôi để tôi xem là các bạn làm được cái gì rồi nha. Rồi, Ctrl Enter này. Sau khi Ctrl Enter xong thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng cho tôi là tôi ấn vào Ctrl G lên. Rồi sau khi Ctrl G xong thì tôi có thể download những cái phần còn lại. Ví dụ tôi chọn vào pen, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm. Đó, sau đó thì bạn sẽ bẻ cong nha. Người ta sẽ có cách xử lý riêng. Vừa rồi tôi vừa xử lý cho bạn cái tảng đá nó bị không bị viền, đúng không? Thì bây giờ tôi sẽ xử lý cho bạn một cái công đoạn khác nữa, đó là cái này. Hiểu chưa? Đây tí nữa tôi sẽ xử lý cho bạn hai cách. Thì các bạn nhớ là trong quy trình khi mà mình làm về thiết kế thì mình hay gặp trường hợp này, thì bạn sẽ xử lý theo cách của tôi. Cách 1, cách 2 hoặc như nào đó tùy các bạn. Được chưa? Thu nhỏ lại và bẻ cong. Các bạn nhớ một điều rằng trong quy trình khi dùng pen thì càng ít điểm nha, càng ít điểm bẻ cong đấy thì cái việc điều chỉnh của các bạn nó sẽ càng tốt. Đôi lúc là những cái hình của các bạn nó là hình của cái vật thể mà không quá cần chính xác thì bạn cũng không nhất thiết phải quá chính xác đâu. Trừ trường hợp chân dung hoặc là một số sản phẩm thì buộc là phải giống hệt. Mình đồ hình là phải chính xác, logo nó viết phải chính xác. Rồi chúng ta sẽ kéo vào đây. Đấy, tôi tích vào đây. Và tôi sẽ bẻ cong từ đến đây. Ok, chúng ta sẽ kéo xuống đây. Rồi chúng ta sẽ kéo xuống đây. Chúng ta sẽ kéo vào đây. Đó, tôi sẽ kéo vào đây. Những cái bài này các bạn đừng, trong quá trình khi làm thì đừng có tua, bởi vì nó cho các bạn biết, các bạn tua thì các bạn chỉ thiệt thôi. Bởi vì sao? Có những chi tiết tôi đang nói về kinh nghiệm, thì cái cách xử lý này, chúng ta xử lý được càng tốt bao nhiêu thì sau này cái sản phẩm chúng ta càng tốt bấy nhiêu thôi. Sau khi làm xong này thì tôi sẽ tắt mất phần phía dưới cho các bạn nhìn. Hình ảnh này tôi xóa thẳng trực tiếp thì nó sẽ thủng nha. Và còn một vài cái con như kiểu như thế này thì buộc cũng phải xóa hết, bởi vì không thì sau này có nhiều bạn cứ bỏ qua thì nó hay bị vô duyên chỗ này này. Đấy, tôi sẽ xóa này đi. Tôi sẽ xóa này đi. Đó, hồi xưa thì đi làm này có một đội chuyên gia bán cái này thì các bạn nhớ. Rồi sau khi đã làm xong thì cái ảnh này của các bạn đặt vào giữa giúp tôi. Và lúc này sau khi đặt giữa xong thì tôi sẽ đặt cho nó trên một cái nền. Ví dụ tôi sẽ đặt ra một nền mới, tôi đặt trên cái nền nha. Đặt trên nền này thì các bạn sẽ nhìn thấy nó không có hiện tượng gì xảy ra. Thậm chí là nếu mà chúng ta đặt trên một nền đậm nữa đi, như này các bạn sẽ nhìn này, được chưa? Thì ví dụ như có những trường hợp nó bị xanh nha. Đấy, các bạn nhìn thấy cái rìa xanh này chưa? Alo, các bạn có nhìn thấy cái rìa xanh này không ạ? Alo. Giờ thấy rồi. Rồi thì bây giờ tôi sẽ dạy cho bạn chiêu thức nhá. Đối với cái rìa xanh này bạn dùng phím Y ngắn và chỉ thẳng trực tiếp vào cái bút này cho tôi. Nhìn chưa? Đúng cái màu của cái chỗ cạnh đó, và sau đó thì lập ra một layer mới. Cái này thì các bạn dùng cái bút B cho tôi. Cái bút B lúc này thì nó sẽ là cái bút đầu tròn. Đây tôi sẽ thu nhỏ lại, cái bút đầu tròn đấy thu nhỏ lại, giữ phím An kéo đây và tô. Ở trong quá trình khi tô thì hãy nhớ một điều rằng hãy dùng cái bút nó bình thường thôi, không cần phải đây, sẽ kéo đây. Đấy, bạn sẽ thu nhỏ lại cho tôi tô thì và tất nhiên là cái này sẽ hòa trộn là color rồi, thì nó sẽ cùng màu. Các bạn có nhìn thấy cùng màu chưa?
Alo, alo, cả lớp mình nhìn thấy cái này của tôi chưa? Đấy, những cái phần này chúng ta hơi bị xanh thì chúng ta có thể xử Dạ lý rồi bằng chứ. những cái công đoạn này rất là dễ. Đấy này, đây là tôi dạy bạn cách thứ hai là các bạn có thể xử lý những cái đường này cho tôi, nó là có thể màu khác, và chọn đúng màu nhá. Cái ẩu thì tôi đang chọn những cái cách này là chọn ẩu này. Đấy, đến đâu thì mình tô đến đấy luôn, là màu sắc nó sẽ thay đổi. Và tất nhiên là sau khi tô xong thì nó sẽ gặp một cái vấn đề. Đây, tôi cho bạn no mờ này. Đấy, các bạn có thấy nó bị tò ra ngoài không? Alo, alo, cả lớp mình có nhìn cái phần này nó bị thò ra ngoài không? Dạ thấy thầy ơi. Thì chúng ta coi như là cái hình của chúng ta chính là một cái khung đi, thì chúng ta cho nó chui vào bằng Ctrl Alt G này, thì nó chui vào này, nhìn chưa? Tô đây này, đấy các bạn nhìn nhá. Đó, tô vào, tô như bình thường, cái này tô như bình thường, thấy chưa? Tô đường biên này cho tôi. Đấy, sau khi mà tô xong được cái đường này rồi thì các bạn chỉ cần hòa trộn cho tôi cái color như này thì câu chuyện của chúng ta biến mất tất cả những cái đường màu xanh. Đấy, sau khi cắt xong đồng hồ xong thì các bạn sẽ chọn ép lại thành một bằng Ctrl E. Cái bước số 2 của các bạn là gì? Sau khi tôi đưa xong thì tôi sẽ dùng Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy cái hình này. Sau đó thì sang file thiết kế là Ctrl V thôi. Được chưa? Đấy, cái sản phẩm của các bạn sẽ đặt vào vị trí. Và bạn đặt vào vị trí như thế nào đấy là việc của các bạn, thì bạn ấn vào Ctrl T giúp tôi, bạn kéo vào đây cho tôi. Đây nhá, đây là sản phẩm của chúng ta, nó đặt vào đây. Rồi, sau khi đã đặt xong thì cái hình này của các bạn sẽ phải cần cho nó sắc nét hơn, bóng bẩy hơn, thì mọi người có thể dùng hai cách. Cách số 1 là mọi người có thể chỉnh sáng tối là một cách trực tiếp, Image Adjustment và chọn vào Ctrl N này. Thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là độ đậm này, đây là độ sáng này. Khi mà bạn kéo như này thì cái ảnh của chúng ta nó sẽ được như này luôn. Đó, nhìn thấy chưa? Màu đồng sẽ phát sáng. Nó sẽ rất tốt cho các bạn, nhìn thấy chưa? Đây là cách chỉnh trực tiếp nhé. Còn cách thứ hai thì bạn có thể chỉnh màu sắc tươi. Đầu tiên là tôi sẽ chọn là tươi lên đã. Tôi chọn đây. Đây là độ nhiệt của màu. Có nghĩa khi tích vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy tất cả những cảnh nhợt nhạt thì chúng ta sẽ lên một độ khi chúng ta kéo nhảy. Đấy, trước sau đấy. Thấy chưa? Lên một độ. Tiếp theo cái thứ hai của các bạn là gì? Khi tôi có cái này xong thì tôi tắt cái này đi. Tiếp theo cái này thì tôi cũng tắt nó đi, bởi vì nó sẽ rất là nặng. Photoshop mà chúng ta bật như này là sẽ bị nặng nhé. Trong trường hợp là khi cái ảnh đối tượng này của chúng ta nó sẽ là đây, một là cái viên đá này, chúng ta có thể ấn vào Ctrl T để chúng ta có thể đảo ngược vị trí, cái chuột phải chọn vào đảo ngược nha. Nó có thể là thiên về ánh sáng bên tay phải, và bên này nó đập qua cái cánh tay nó sẽ sáng chỗ này, và bên này tối chỗ này, cũng là một cái cách. Và sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi là cái layer sẽ đặt vào đây. Đấy nhá. Đây là ảnh của chúng ta đặt nó nha. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được cái vị trí này của các bạn thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái hiệu ứng. Hiệu ứng thì nó rất là đơn giản. Thứ nhất là cái bóng bên dưới thì người ta chỉ cần lập ra một cái layer mới và B, bút B để các bạn biết rồi. Chúng ta sẽ phóng to đầu bút này. Và bút này thì chúng ta hãy chọn một cái màu xanh đậm. Để tích vào đây một cái. Sau đó thì bạn hãy chọn cho tôi multi là làm đậm màu, và Ctrl T thì ép bẹt xuống. Đấy, và chúng ta sẽ phóng to này này. Lúc này chúng ta đã có được cái hình ảnh của cái sản phẩm của chúng ta một thẳng. Phần thứ hai nữa là cái ảnh này của các bạn, là các bạn sẽ làm cho tôi một cái lệnh nữa, là các bạn có thể ấn vào biểu tượng là đây, hòa trộn làm sáng ảnh để gẩy sáng ở các vị trí cạnh. Trong cái phần này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là sau khi chọn xong level xong thì bạn tích đúp vào cho tôi và chọn vào hòa trộn. Chọn chỉ thằng dưới thôi. Sau đó bạn hòa trộn sáng ảnh. Tiếp theo là chuột phải chọn là blending option nhé. Cái này thì tôi sẽ lọc toàn bộ tất cả những cái vùng màu đậm của chính cái tấm ảnh này đi, thì tự khắc màu đậm sẽ bị biến mất, nó giữ lại phần sáng thôi. Ở cái phần sáng thì các bạn nhớ là cái cạnh sáng của nó rất là quan trọng, nên là tôi sẽ đặt vào đây, tôi kéo đi đây, giữ phím Alt tôi kéo này để nó lan tỏa này. Đấy, và sau khi làm xong thì các bạn cũng tương tự như vậy, thì lúc này chúng ta mới chọn được mấy giá trị như sau, là tôi sẽ chọn là mặt nạ là Ctrl Y là lại màu đen, và dùng B là màu trắng, X đây màu trắng đấy, và thu nhỏ đầu bút lại và tôi tôn này. Đấy, thì cái cạnh này nó sẽ phát sáng, và những cái này nó sẽ trong hơn rất là nhiều, nhìn thấy chưa? Đó, rõ ràng như này, trước sau này.
Đấy, trong thôi. Rồi phần thứ hai nữa là gì? Sau khi đã là làm xong này thì bây giờ các bạn sẽ đặt cho tôi một cái chữ, và chữ thì chúng ta sẽ đặt một cái vị trí của chúng ta, chữ nó đặt ở đâu, đúng không ạ? Đây ạ. Thì cái này chúng ta có thể chuột phải chọn vào biểu tượng là layer số 1. Chuột phải chọn vào cái số 5 và chúng ta kéo thấp xuống một tí nữa, bởi vì chúng ta có thể chọn được chữ ở vị trí. Còn cái này thì tôi sẽ chọn vào layer 6, tôi kéo xuống đây. Chuột phải thì tôi sẽ chọn vào layer 7, tôi kéo xuống đây. Lên trên một tí nữa, đừng để nó tụt quá nhé, đẩy lên trên tí. Rồi ok, chúng ta chuột phải chọn vào layer 7 và chúng ta đẩy lên nha, thì cái ảnh của chúng ta đã được như này rồi. Đấy, vị trí đã cắt xong rồi các kiểu, được chưa? Rồi sau khi đã lựa chọn xong cái vị trí này thì chúng ta sẽ đặt một cái text, và cái Ctrl O của chúng ta thì chúng ta sẽ chọn vào cái text của chúng ta như này. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái tên thương hiệu đây ạ. Các bạn sẽ đánh một cái tên thương hiệu như này, T. Sau khi chọn xong thì các bạn ấn vào Ctrl T giúp tôi, và tôi ấn vào thu nhỏ lại. Chúng ta thu nhỏ lại cái này tí. Có thể là chúng ta đánh trực tiếp từ cái vị trí của nó thôi, chúng ta có thể đánh ra đây là nội dung thực tế. Các bạn là nên cũng làm cái thương hiệu gì nhá, và sau này thì sinh ra cái chúng ta cách ra recap. Chúng ta chọn vào GS. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và lúc này sau khi mà chọn xong thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái hiệu ứng nó phù hợp. Ví dụ như chúng ta có thể sổ xuống và chúng ta chọn phông chữ. Ví dụ chọn phông chữ theo kiểu hiện đại. Ok, chúng ta sẽ chọn phông chữ hiện đại, chúng ta chọn vào vị trí kéo. Phông chữ thì nó có hai dạng, nhưng tạm thời thì chúng ta cứ đặt như này đã. Chúng ta sẽ chọn vào T, thì cái bảng điều khiển chữ của chúng ta nó có chữ TT này, nó đang là viết theo kiểu in hoa. Còn chúng ta tích vào đây là in hoa, in thường này, in hoa này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Các bạn có thể chọn lựa như vậy. Và sau khi mà đã có xong cái chữ này thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái biểu tượng cái chữ GS hay là cái gì đó nó có sự khác biệt, thì các bạn có thể tự tách ra nha. Sau đó thì bạn sẽ đánh thêm một cái dòng chữ nữa để chúng ta đánh nốt cái phần này. Cái này nó có hai dạng, một là các bạn không muốn đánh thì các bạn vào Google bạn vất cảnh này lên thì nó tự khắc nó sẽ có text, thì mình chỉ copy thôi là xong nhá. Đấy thì đấy là cái cách thứ hai mà các bạn lựa chọn. Tôi sẽ chuột phải, tôi chọn vào đây, tôi kéo xuống đây. Cái thứ hai thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi đây. Ví dụ như trong trường hợp là các bạn có thể bật Google lên. Sau khi đã Google xong thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi cái Google bình thường, nó có một cái phần tải ảnh và bạn sẽ đăng cái ảnh lên. Trong cái phần download của các bạn nó có cái phần đăng ảnh, thì các bạn sẽ đăng nghe phát tự khắc nó sẽ có phần dịch cho các bạn, và tất nhiên là ấn vào phần translate này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái biểu tượng của chúng ta nó có cái phần này, chúng ta sẽ copy cái này là xong. Được. Rồi sau khi xong thì tôi sẽ sang Photoshop tôi làm thôi. Đây này các bạn nhìn này, tôi sẽ vừa paste rồi tôi Ctrl A, Ctrl V như này thì đỡ phải đánh. Text chữ dưới thì thường các bạn nhớ một điều rằng là text chữ dưới thường luôn luôn là text chữ bé, nó đi với text to, được chưa? Đó, các bạn có thể thu nhỏ lại. Đấy, các bạn nhìn nhá, vừa text to vừa text bé của chúng ta. Text dưới chúng ta là tròn và không có chân, thì thường hợp với những giá trị hiện tại làm online rất là dễ. Truyền thông online sẽ là như vậy nha. Rồi các bạn có thể chọn về vị trí là chúng ta sẽ dịch ra ở cấp độ nào. Ví dụ như chúng ta chọn vào dịch từ sang tiếng Việt, Việt Nam về. Chúng ta có Việt Nam. Thì ở đây chúng ta sẽ có một cái đồng hồ, nó sẽ dịch là đồng hồ cho các bạn, được chưa? Đây các bạn sẽ chọn cho tôi là cái vị trí để chúng ta có thể lựa chọn. Đây, chuột phải chọn là số 1, chuột phải chọn số 2. Sau khi chọn cả hai xong thì bạn sẽ đưa sang cái phần thiết kế để chúng ta lấy nội dung. Và trong phần nội dung này thì tôi sẽ chọn là một cái màu tạm thời, nó có thể là một màu trắng, được chưa?
Sau khi đã có màu trắng xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái lệnh là tôi sẽ tách ra. Tôi chọn vào cái GS, Ctrl X, chuột phải tôi chọn vào cái số 1 tôi kéo đây, và Ctrl T để kéo lộng đây. Và nhớ là tôi cũng sẽ để cho nó cân đối ở phần phía dưới của chúng ta đặt như này. Tiếp theo cái phần này của tôi thì tôi sẽ chọn vào đây và tôi T và tôi ấn vào đây. Phông chữ thì tôi đã có cái thương hiệu rồi. Chữ của tôi rất là dày, các bạn nhìn chưa? Đấy, các bạn có thể chọn vào vị trí là có thể xuống dòng, đấy, có thể là một cái phông chữ các bạn có thể chọn như này. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng là Ctrl T và phóng to lên. Cái này thì các bạn sẽ thay phông chữ bằng cách là ấn T, tích vào đây một cái và ấn xuống dưới, là tự khắc nó sẽ có thay đổi phông chữ cho các bạn. Và các bạn thấy rằng là cái phông chữ là nó phù hợp. Ví dụ như là phông chữ của đồng hồ thì mình có thể là chọn phông chữ nó cứng, và chọn phông chữ cứng và hẹp chẳng hạn thì bạn sẽ đi với chữ tròn. Đấy. Và tất nhiên là trong cái phong cách thì các bạn lưu ý cho tôi là mình sẽ phải làm rất là kỹ những cái việc này. Đấy, các bạn sẽ chọn vào đây T. Các bạn có thể tích vào đây Ctrl X là T, tích vào đây Ctrl V. Đấy, các bạn có thể chọn vào vị trí là xếp hình. Cách xếp hình thì bạn có thể thoải mái đây. Mọi người có thể chọn vào vị trí chúng ta chọn vào đây. Đó, rồi đặt sang. Sau đó là cái chữ GS này của các bạn thì các bạn đặt vào vị trí này cho tôi, và cái chữ GS thì các bạn có thể chọn một cái phông chữ. Lúc này thì các bạn sẽ chọn vào biểu tượng như sau. Chúng ta sẽ chọn vào đó, ví dụ như chúng ta có thể chọn một cái phông chữ nó hơi nghiêng nha. Thì toàn bộ tất cả những phông chữ ở dưới này thì tôi sẽ phải đi theo phông chữ này, bởi vì là chúng ta chỉ có dùng 2 phông thôi, được không ạ? Đây ạ. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ chọn cái này vào đây. Thì cái phông chữ này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chuột phải tôi chọn vào cái phông chữ trên, tôi copy nó, Ctrl C. Sau đó tôi chuột phải tôi chọn vào thằng dưới. Nhé. Nhìn chưa? Và T, và chúng ta sẽ copy vào đây, Ctrl V, Enter. Thì toàn bộ phông chữ trên và phông chữ dưới là khá là giống nhau. Và sau khi tôi chọn giống nhau xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái biểu tượng của chúng ta nó sẽ đặt vào đây. Cho nên trên tất cả. Rồi, sau khi tôi đã chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy một là chúng ta sẽ đặt vào vị trí ở phía trên, đẩy lên phía trên có thể như thế này. Sau đó để một cái chữ GS của chúng ta đặt như thế này. Thì cái cách tùy theo cái cách của các bạn thôi. Ví dụ như còn nếu không thì chúng ta có thể lựa chọn cái cách thức của chúng ta, nó có thể chọn vào vị trí xếp nhỏ lại Ctrl T. Được chưa? Trong phần này thì tôi sẽ cho cái ảnh của tôi nó sẽ nhỏ lại một tí bằng Ctrl T và tôi thu nhỏ. Và trước khi thu lại thì các bạn cũng phải để ý cho tôi là thu nhỏ lại để xem tổng quan nó có được không. Được không ạ? Rồi. Sau khi lựa chọn xong thì các bạn sẽ đặt cái chữ này lên trên cho tôi, và cái chữ này thì tôi sẽ chọn cho nó xuống dưới, chẳng hạn như này, cho xuống tẹo nữa như này. Đó, sau đó thì các bạn sẽ đặt bằng đầu phía trên cho tôi. Thì đây là cái cách thức mà chúng ta lựa chọn thôi. Lựa chọn vào đây. Và cái này thì chữ dưới thì tôi sẽ cho nó thu nhỏ lại, nó chỉ bằng chữ R thôi. Đấy, cái cách thức thì chúng ta lựa chọn như vậy. Và sau khi đã lựa chọn xong thì các bạn có thể là chọn 1, chọn 2, chọn 3. Tôi kéo xuống như này. Và cái biểu tượng này thì tôi sẽ đẩy lui cái này ra một tí ở phía đầu ngoài để cho cái phần thở của hình của chúng ta nó tốt hơn. Cái phần này tôi sẽ đẩy vào đây, được chưa? Và cái text này tôi sẽ đẩy lên đây. Text phụ thì các bạn biết rồi, là lúc này chúng ta có thể ấn vào số 5 opacity để cho nó trầm xuống, để nó phần phía chính của chúng ta nó được. Chuột phải chọn vào số 2, chuột phải chọn vào số 3. Sau đó thì các bạn sẽ kéo toàn bộ cái chữ này xuống. Lúc này bạn có hai sự lựa chọn là các bạn có thể làm cho cái chữ của nó lẹp lên bằng cách như sau. Thì các bạn nhìn cho tôi nhá, chữ này. Lúc này chúng ta sẽ có một cái cách làm chữ rất là hay trong blending option cho các bạn bằng cách như sau. Nhìn này, bạn nhìn nhá. Bạn có thể convert chữ cũng được, nhưng mà convert rồi thì chúng ta không làm được gì cả, nên chúng ta chuột phải này, chọn vào blending option này. Trước khi blending option thì các bạn hãy làm cho tôi một thao tác là biến cái chữ trở thành đối tượng thường. Quên, convert smart object để làm gì? Để tắt cái này đã, quên mất, làm nhiều quá. Rồi, ok. Tiếp theo sau convert smart object thì bạn tích đúp vào thì tự khắc nó nhảy sang một chữ GS cho bạn bên cạnh.
Và tôi sẽ dùng cái công cụ C để tôi mở rộng cái khung hình ra cho các bạn nhìn cho nó dễ thôi. Các bạn nhìn cái này của tôi chưa? Alo. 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 Dạ thấy rồi. Rồi bây giờ Dạ thì tôi thấy sẽ rồi. lập ra một layer mới và tôi đổ một cái nền màu đậm cho các bạn để các bạn nhìn được cái chữ của tôi. Được chưa? Bắt đầu tôi làm cho các bạn xem này. Đầu tiên để muốn làm ra hiệu ứng chữ thì tôi sẽ chuột phải blending option cho chính cái chữ. Được chưa? Rồi tạm thời tắt đã, quên mất không phải xếp lại, phải xếp Ctrl S lại. Tôi sẽ ghi là thiết kế nhé. Thiết kế poster. Rồi ok. Sau khi thiết kế poster đồng hồ xong thì các bạn sẽ chuột phải vào cái vị trí bên cạnh rồi. Bây giờ thì bạn sẽ lưu lại cho tôi cái này nhé, chuột phải blending option này. Trong phần bảng blending option của bạn thì nó có một cái lệnh là style và tôi có một cái tên là khối. Tôi sẽ cung cấp cho các bạn cái này, thì trong đây nó có một cái hiệu ứng khối cho các bạn là khối Chrome, là chuyên gia làm cái thể loại mà chữ kim loại. Đấy, các bạn có nhìn cái chữ này của tôi không ạ? Alo. Alo. Cả nước mình nhìn cái này chưa? Dạ thấy rồi. Cái này bạn bỏ drop shadow đi thì cái chữ của chúng ta sẽ mất bóng. Nhìn chưa? Đây drop shadow đây. Phần thứ hai là các bạn sẽ chọn vào Bevel Emboss, chính là độ cao của khối, thì các bạn sẽ có một cái lệnh cho tôi là khi kéo đây nó sẽ có tương này, nhìn đi. Đó, ok, các bạn nhìn cái này chưa? Khi tôi đẩy lên một tí thì nó sẽ có cái phần phát sáng, phản quang. Trong phần này nó có smooth là làm mềm, chia hát là cứng hơn và chia sót này tiếp theo là cứng hơn nữa. Alo. Nhìn này chưa? Đấy nhá các bạn. Dạ thấy rồi. Rồi. Vậy thì cái này style chính là cao khối, thấp của khối, tùy thuộc theo cái này. Bạn muốn theo chữ theo cách này hay là bạn muốn chữ theo cách mềm đều là tùy của. Em hiểu cái này chưa? Alo? Dạ hiểu rồi. Rồi, sau khi làm xong cái này thì các bạn sẽ đẩy cho tôi một tí nữa là tôi lấy ánh sáng bên trong và tôi ấn OK. Thế là tôi đã có được một cái chữ bình thường. Sau khi tôi đã có cái chữ này xong thì tôi dùng một cái hiệu ứng cho các bạn rất là hay. Nhưng mà trước khi này tôi sẽ chọn cho bạn là hiệu ứng này nó là hiệu ứng Color Burn. Trong phần Color Burn thì nó sẽ có một cái lệnh cho các bạn là Midtone, là chính là giá trị trung gian. Tôi kéo ở đây là màu thay đổi này, đỏ hơi vàng này, tôi kéo vàng tí này. Được chưa? Rồi phần thứ hai là shadow là vùng tối thì tôi cũng kéo này luôn để lấy được cái vùng cho nó đậm hơn. Ok, tiếp theo tôi sổ xuống, tôi chọn vào highlight là vùng sáng, tôi kéo ở đây và tôi kéo vàng lên thì tự khắc tôi sẽ có một cái chữ vàng. Các bạn có nhìn thấy chữ vàng được của tôi không ạ? Alo. Dạ thấy rồi. Sau khi đã có chữ vàng xong như này thì các bạn chỉ cần tắt đi và lúc này chúng ta sẽ dùng một cái thao tác rất là hay. Các bạn có thể chọn vào chuột phải blending option, chọn vào hiệu ứng viền hay cái gì tùy các bạn. Nhưng tóm lại lúc này tôi bỏ cái mắt này đi. Và chúng ta chỉ cần để chọn là file và chọn là save as cái này thôi, Ctrl S thôi. Và sau khi Ctrl S xong thì cái bên này nó sẽ được nhận theo chữ. Các bạn nhìn thấy chữ của tôi chưa? Alo. Alo. Dạ thấy rồi. Rồi, toàn bộ cái chữ này các bạn có thể thay đổi là bằng cách là T, và bạn có thể chọn cho tôi một cái màu sắc, ví dụ như giữ ship bạn có thể chọn cho tôi một cái màu cam như thế này chẳng hạn để cho nó đồng bộ này. Được chưa? Và chúng ta sẽ chọn vào vị trí chữ của chúng ta đấy, tùy theo tính chất chữ này của chúng ta nó có thể sáng hơn một tí này. Và sau khi sáng một tí thì các bạn có thể điều quyền chọn, có thể là phương pháp là giữ phím Ctrl là nghiêng lên một tí để cho nó hơi nghiêng nha, để nó theo tính đồng bộ của cái chữ của các bạn. Và sau khi nghiêng xong thì tôi cũng cho một cái nghiêng bên tay trái nữa một tí là Ctrl T, tôi ấn vào Ctrl T kéo như này. Đó. Mọi người sẽ thấy là nó có sự đồng bộ trong cái thiết kế của chúng ta. Và sau khi chọn xong này thì tôi sẽ quay sang cái này nhé. Các bạn nhìn cái này chưa? Các bạn có thể chọn thử một cái phương án nữa là chọn vào công cụ và chọn vào khơi, là cũng là chỉnh sang tối nhưng lại tạo ra một cái góc độ cho các bạn là các bạn cầm cái này kéo lên đây. Sau bạn cầm điểm này kéo xuống đây. Sau lại cầm này kéo lên đây và kéo này kéo lên đây. Được chưa? Và tất nhiên là những cái này nó sẽ tạo ra cho các bạn những đường vằn vện như này. Nhưng mà bạn có thích hợp không thì bạn giữ lại. Còn nếu không hợp thì chúng ta sẽ giữ nguyên. Chúng ta không dùng cái này nữa nhá. Các bạn nhìn chưa? Đấy. Vậy thì sau khi mà tôi đã chọn xong cái này xong
Như vừa rồi đấy tôi đã chia sẻ cho bạn là tôi chuột phải vào cái chữ blending option, là chữ của tôi là chữ G S, sau đó thì tôi chọn vào blending option và tôi chọn về hiệu ứng, đó là phần Bevent, và tôi chọn về hiệu ứng là CH. CH này tôi ấn OK, save as lại. Thì bên này nó sẽ tự hiện theo cho các bạn chữ của chúng ta sẽ được nha. Alo, các bạn có nhìn thấy cái chữ này của tôi không ạ? Alo, cả nhà mình nhìn thấy cái chữ này chưa? Dạ đẹp quá này. Rồi, sau khi đã có chữ này xong thì chữ này nó sẽ áp dụng cho tất cả những chương trình giảm giá, giờ vàng, cái gì đó tùy các bạn, thì các bạn có thể dùng cái phương pháp như tôi vừa chia sẻ. Sau đó thì tôi sẽ chọn một cái hiệu ứng là Ctrl O. Các bạn sẽ nhìn thấy là trong cái phần 1 là mình sẽ có một cái hiệu ứng là cái vàng nó sẽ co lại đây. Thì bằng cách nào? Chúng ta dùng bút B. Tất nhiên là lập ra một layer mới, và cái bút B này thì bạn hãy chọn cho tôi một cái màu vàng cũng được, màu cam cũng được. Đây tôi sẽ chọn một cái màu cam. Sau khi xong thì tôi sẽ tích một cái điểm như này. Sau khi tôi thu nhỏ lại đầu bút lại xong thì tôi sẽ chọn một cái màu vàng. Và tất nhiên là cái bên này tôi sẽ tích vào điểm giữa. Và tiếp theo một cái nữa thì tôi sẽ chọn một cái màu tên là trắng. Và thu nhỏ lại đầu bút này, thu nhỏ như tích vào. Và sau khi đã làm xong thì tôi ấn vào Ctrl T và tôi kéo bẹt nó là sự shift, các bạn kéo vào đây. Và tất nhiên là kéo sang ngang, và kéo xuống đây như này. Thì mọi người sẽ nhìn thấy là cái điểm này là điểm phát sáng của chúng ta, thì chúng ta có thể làm theo cách như này. Được chưa? Còn có những trường hợp là nếu mà chúng ta không làm theo cái cách đấy thì chúng ta có thể làm một cách nào đấy. Thì các bạn có thể xóa đi. Chúng ta ấn vào Ctrl O. Chúng ta chọn đến phần thư viện ảnh. Trong phần thư viện ảnh thì các bạn sẽ chọn vào background cho tôi, và trong background chúng ta có texture, thì cái này thì đã có sẵn rồi, chúng ta cứ chọn một cái màu xanh thôi. Các bạn cứ chọn một cái màu xanh này, cái này nó khá là đẹp tại vì nó là tự ảnh. Ctrl A, Ctrl C. Chúng ta làm thì cũng được thôi nhưng sẽ mất thời gian. Đấy nhá. Sau đó thì các bạn ấn Ctrl V cho tôi. Cái này thì chỉ cần hòa trộn cho tôi một cái sắc xanh vào đây là câu chuyện của chúng ta đã xong rồi. Ctrl T và chúng ta thu nhỏ lại. Đấy, cái này nó sẽ nằm đây. Và giữ shift các bạn kéo bẹt xuống đây và tôi sẽ kéo dài nó ra như này. Đó. Ở đây nó cũng có những cái trường hợp nữa cho các bạn, là các bạn có thể tạo ra những cái đường biên rồi những cái hiệu ứng của chúng ta nó có thể kỹ hơn. Chúng ta có thể kéo ở đây một tí nữa cho nó bằng. Giữ shift kéo bẹt xuống một tí nữa này, để lên đây. Được chưa? Cái chữ này thì tôi sẽ cho nó lui xuống một tí nữa, và cái chữ này thì tôi sẽ đẩy vào một cái hiệu ứng nhá. Ok. Toàn bộ tất cả cái chữ này thì tôi nghĩ rằng là tôi cũng phải mang một cái hiệu ứng gradient nhẹ thôi, blending option này. Như vậy thì cái gradient nó nằm ở đâu? Nó gradient overlay này. Bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái thao tác thôi, đó là gì? Chúng ta chọn một cái màu này là màu cam, đó, cái màu cam nhé, bạn nhìn nhận. Sau khi đã có màu cam xong hai bên này thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu tên là vàng nhé. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hiệu ứng của chúng ta nó sẽ được luôn cái hiệu ứng này. Chữ trắng ở phía dưới cho các bạn thì các bạn cũng làm cho tôi một cái thao tác. Ví dụ cái cam này các bạn nó sẽ quá đậm thì các bạn sẽ chỉnh lại cho tôi. Chuột phải blending option. Không được để cho nó quá đỏ thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi và chọn cho nó một cái màu kéo lên một tẹo nữa là tự khắc nó sẽ nhẹ hơn này. Sau đó thì cái này tôi sẽ đẩy vào giữa này. Sau đó thì cái này tôi sẽ đẩy thêm một cái cấp độ nó là màu xiên về trắng này. Đấy, đặt như này. Cái này thì tôi sẽ để thêm một cấp độ nữa là tôi sẽ chọn ra kéo đây để cho nó trầm xuống. Đó. Rồi, sau khi đã làm xong thì cái phần thứ hai của các bạn là cái màu trắng dưới này, các bạn cũng chọn cho tôi cái hiệu ứng. Cái này thì đơn giản thôi, chuột phải blending option. Chọn vào gradient overlay. Cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là ghi. Còn cái này thì bỏ đi và tôi sẽ chuyển từ màu ghi sang một màu trắng. Được chưa? Thế là chúng ta đã có được cái hiệu ứng của chúng ta rồi. Những cái hiệu ứng chữ nha thì các bạn có thể thử một cái phương án nữa là cái chữ trên tôi ấn vào Ctrl G theo một độ và cho nó xuống sang bên tay phải, xuống dưới và ấn số 5 thì các bạn sẽ nhìn thấy nó sẽ có độ dày này.
Đấy, các bạn có thể tạo ra một cái hiệu ứng như thế này, đúng không ạ? Chữ của chúng ta nó có thể nhiều kiểu, và chúng ta chọn vào số 3 để nó tạo ra một cái hiệu ứng theo kiểu khối, được không ạ? Rồi, vậy thì sau khi đã làm xong được cái vị trí này thì các bạn sẽ đặt cho tôi một cái địa chỉ điện thoại, email, và tất nhiên là Canchuno. Thêm một lần nữa thì chúng ta có một cái logo. Chúng ta sẽ chọn vào download và chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là cái hình của chúng ta nó nằm ở đây. Chúng ta sẽ chọn một cái phần kéo xuống dưới. Chúng ta sẽ có một cái Xiaomi, tại vì đồng hồ này của Xiaomi, Canchun A, Canchun C, và chúng ta sẽ kéo sang vị trí này là Canchun V. Canchun T thì chúng ta sẽ thu nhỏ lại. Và các bạn để ý cho tôi là khi đặt trên những cái nền như thế này nó sẽ rất là khó này, nhìn thấy chưa? Vậy thì chúng ta kéo màu bằng kiểu gì? Đấy, chúng ta sẽ cầm vào đây, chúng ta kéo vào đây, chúng ta kéo vào đây. Đặt trái hay đặt phải tùy theo tính chất của các bạn. Nhìn chưa? Nếu đặt như này thì các bạn sẽ buộc sẽ phải làm một cái thao tác nữa là bạn sẽ thêm một cái trắng cho tôi, còn nếu không thì bạn sẽ phải đảo chiều từ bên này sang bên này để nó đặt vào đúng vị trí mà chúng ta cần thiết. Để cho từ trên xuống dưới hình ảnh của chúng ta được như này rồi. Đó, mọi người nhìn thấy chưa? Vậy thì chúng ta sẽ kéo màu sang bên này đi. Với cái kéo màu này xong thì tôi sẽ làm một cái thao tác như sau. Tôi sẽ cắt bỏ hai cái logo này ra và bắt đầu tôi sẽ vờn cho nó tí khối để cho nó đẹp hơn. Đây, hình của tôi đấy. Cắt đặt ở giữa M, tôi quét qua. Tuấn là Ctrl X. Sau đó thì tôi dùng Ctrl Shift V. Sau khi tôi chọn vào Ctrl Shift V xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái ảnh này của tôi đã có được 2 rồi. Làm nào để tôi có thể vờn được cho nó giá trị sáng tối thì lúc này tôi sẽ dùng cái thao tác như sau là tôi sẽ dùng cái công cụ M. Tôi quét qua phần phía trên. Giữ Shift tôi quét qua phần phía dưới. Và tất nhiên là đừng bao giờ quên cái lệnh này của tôi là Shift F6 là làm về vùng chọn sau khi vẽ 20. Với cái này thì tôi dùng công cụ Lasso và tôi sẽ chỉnh cho sáng lên một tí thì các bạn cả nhà mình có nhìn thấy phần phía trên của tôi trên sáng, dưới sáng và giữa đậm chưa? Alo. Alo alo. Thấy thì Rồi, sau khi đã làm xong được cái này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái này có khối này. Tôi sẽ giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn. Tôi chọn vào Select và tôi chọn vào Modify và tôi chọn vào biểu tượng là Contrast. Contrast lúc này thì tôi sẽ đặt cho nó là giá trị OK này thì các bạn sẽ thấy nó nhỏ lại bằng 8 thôi. Tôi sẽ chọn vào lại Select, tôi chọn vào Modify và tôi chọn vào Contrast. Cái này tôi sẽ đặt rơi tầm một con số, rơi tầm khoảng 3, 5, 4. OK. Sau khi làm xong thì tôi lập ra một layer mới và tôi chỉ cần chọn cho nó một cái màu thôi. Andente, cái đó là màu trắng. Và sau đó thì bạn hãy dùng cho tôi một cái lệnh hình tròn mà bạn quét qua một nửa phần phía trên. Cả nhà mình nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo? thấy rồi. Lúc này các bạn chỉ cần đảo ngược lại cho tôi là Ctrl Shift Y là nó chọn bên ngoài và tôi xóa đi thì cái phần phía dưới biến mất. Phần phía trên tôi có được cái này. Nhìn cái màu trắng này của tôi chưa? Cả nước mình nhìn thấy cái màu trắng này của tôi chưa? Với cái này thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi số 2, số 3 thôi. Các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh của tôi nó sẽ được một cái icon trông rất là bóng bẩy. Mọi người nhìn thấy cái icon của tôi bóng bẩy chưa? Alo. Alo alo. Thấy Rồi. Tiếp theo cũng tương tự như vậy thì chúng ta cái chữ Xiaomi của chúng ta ở phần phía dưới thì chúng ta sẽ dùng công cụ M và chúng ta quét qua Xiaomi của tôi đây. Tôi sẽ chuột phải chọn vào Blending Option và lúc này tôi sẽ dùng cho nó một cái lệnh hiệu ứng. Trường hợp này là tôi đang dùng trường hợp đặc biệt của logo là được thể hiện trên website hay cái gì đó thì các bạn chọn vào Style và tôi cũng chọn vào cái Chrome đấy. Các bạn nhìn nha, tôi sẽ chọn vào đây. Sau khi tôi chọn vào Chrome xong thì tôi sẽ chọn vào cái thuộc tính là Bevel, tôi bỏ bóng đi. Tôi chọn vào Bevel là cái này và tôi sẽ thấp xuống cái style của nó đi. Cái này thì các bạn sẽ chọn cho tôi hiệu ứng là các bạn sẽ đẩy lên trên cao hay là thấp tùy thuộc vào đây. Được chưa? Còn nếu không thì các bạn chỉ cần dùng cho nó đơn giản bằng cách là chuột phải Blending Option. Chọn vào cho tôi một cái hiệu ứng đó là Gradient Overlay. Nhìn thấy chưa? Và với cái Gradient Overlay như này thì các bạn sẽ nhớ là cho tôi phải dùng một cái hiệu ứng nữa để làm sao cho nó bắt mắt hơn. Có thể là chọn cho nó một cái bóng. Nhìn chưa? Và cái bóng này thì tôi cho nó bóng giữa và tôi cho nó bóng nó nhòe ra. Và cái bóng màu này thì cố gắng là đặt hãy trực tiếp là ra cái màu bóng này. Được chưa? Nó nhẹ nhàng thôi.
Được chưa? Và sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ, tôi đã có một cái phiên bản là một cái chữ Xiaomi. Còn nếu không thì các bạn sẽ phải một thao tác nữa là cái chữ này các bạn có thể chọn cho tôi một cái chữ màu trắng, cũng là một cái cách nó rất là sạch. Nhìn thấy không? Cả lớp mình nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo. Hay à. Rồi, để muốn làm cho cái biểu tượng này nó có thể đẹp thêm một tí nữa thì các bạn có thể dùng công cụ M và quét vào đây cho tôi. Shift F6 là mình vùng chọn sau khi vẽ và chọn vào 10 năm. Tôi sẽ dùng Ctrl N. Tôi sẽ đẩy sáng cho các bạn. Đẩy càng sáng bao nhiêu thì cái này nó sẽ càng phát sáng tốt rồi. Nhìn chưa? Rồi tôi sẽ dùng cái công cụ M. Tôi sẽ quét vào phần phía trên, tôi sẽ dùng Shift F6. Tôi sẽ đẩy sáng cho nó một tí nữa. Bởi vì thực ra là tôi muốn là đẩy cho nó đanh cái hình lên nó sẽ đẹp hơn. Đó. Các bạn nhìn chưa? Rồi, sau khi đã có chữ Xiaomi xong thì cái biểu tượng của chúng ta đã có được cái hình. Và lúc này thì cái phần chân dung xong thì bây giờ chúng ta sẽ có một cái dòng địa chỉ điện thoại email, thì các bạn có thể đặt cho tôi một cái địa chỉ như này. Có thể lên trên Google, chúng ta sẽ chọn vào một cái search, sau đó thì các bạn có thể chọn vào một cái các bạn vào Google điện thoại thông minh, điện thoại thông minh nhá. Ok, chúng ta sẽ chọn vào Xiaomi. Quên mất đồng hồ chứ. Rồi, sau khi chọn vào điện thoại đồng hồ xong thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó sẽ có rất là nhiều những cái thương hiệu. Và tất nhiên là chúng ta nhiệm vụ cuối cùng là chúng ta sẽ copy một cái địa chỉ công ty, cổ phần hay cái gì đó. Được không ạ? Chúng ta sẽ có một cái bộ phận về liên hệ. Địa chỉ dịch vụ đây, chúng ta sẽ có gọi phần cấp khuyến mại. Đây, các bạn có thể copy một cái dòng địa chỉ công ty trách nhiệm hữu hạn. Ok. Ctrl C và sang bên này. Thì các bạn nhớ cho tôi là riêng cái phần text dài thì phải buộc là phải dùng một cái T và drag là một cái vùng như này nhá. Các bạn lưu ý này, tôi phải drag là cái vùng như này. Và tất nhiên là bằng nhau, sau đó thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl V như này. Tất nhiên là chúng ta lúc này thì cho lên trên tất cả để cho nó chữ của chúng ta. Và T thì chúng ta sẽ chọn một cái màu. Đây, chúng ta sẽ chọn vào đây. Ok, tôi sẽ làm lại T, tôi sẽ ráp vào cái vùng này. Rồi tôi sẽ ấn vào Ctrl V. Với cái T như này thì tôi kiểm tra lại là cái nó đang 170 mấy, tôi sẽ sổ xuống, tôi chọn vào số 6 thôi thì text của chúng ta rất là nhỏ, chúng ta sẽ chọn là 12 để nó sẽ phù hợp này. Nhìn thấy chưa? Và chúng ta có thể chọn là 14, 16 và sau khi tôi đã chọn 14, 16 xong thì các bạn có một cái nền tảng là T như này thì nó sẽ kiểm soát rất là dễ. Các bạn chỉ cần ấn T và cầm một kéo này ra tự khắc nó dài bằng nhau. Đó, các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Với cái text này nhé, các bạn nhớ nhé, chọn vào căn giữa cho tôi và text nó là text chính và text phụ thì các bạn cứ chọn cho tôi một cái màu cho nó cam đi. Đây để cho nó đồng bộ với cái việc thiết kế của các bạn. Và T của các bạn thì bạn sẽ copy xuống giãn dòng, giữ An kéo giãn dòng nhá. Các bạn có thể chọn vào đây này, T này. Cái bảng của các bạn nó sẽ có giãn dòng trên và dòng dưới, chính là cái này auto đây. Các bạn có thể chọn là 14, các bạn có thể sổ xuống, các bạn có thể chọn là 18, 24, 30 để nó giãn dòng ra một tí cho các bạn dễ nhìn. Chọn là 24 nha. Và sau khi chọn xuống thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Và tất nhiên là nếu mà bạn nào cần làm thêm một cái nữa thì bạn có thể dùng một cái T và kéo từ trái qua phải cho tôi bằng cái dấu chấm. Sau khi đã có dấu chấm xong thì các bạn sẽ đặt vào thẳng trực tiếp từ đây thôi. T, Ctrl A, Ctrl C, sau đó thì chúng ta Ctrl V, Ctrl V đấy cho nó nhanh. Đấy, cách thức thì tôi hay làm theo cách như thế này. Và lúc này thì T thì các bạn nhớ cho tôi là cái phần 16 thì các bạn có thể lên được 48 để cho nó to ra. Và trong cái 48 thì tôi sẽ quét qua một nửa, tôi xóa đi. Tôi sẽ xóa đi.
Đấy chưa, tôi sẽ xóa đi. Đấy, vậy thì bây giờ chúng ta sẽ xóa dần nó chui vào giữa như này. Đấy, cái hình text của chúng ta được nha. Và sau khi mà làm xong này thì để cho cái biểu tượng chữ ở dưới của chúng ta nó đơn giản hơn. Ở dưới này thì các bạn có thể làm icon nhé. Ví dụ địa chỉ là nó có một cái hình giọt nước lộn ngược. Nha, bạn sẽ cầm vào đây cho tôi. Thì cái hình này của các bạn rất là đơn giản, là chúng ta sẽ làm cho chuyên nghiệp hơn. Đó là bạn sẽ tạo ra một cái mặt nạ dùng phím G. Hãy chọn cho tôi góc độ là hai bên basic. Cái này thì tôi sẽ chọn hai bên đều là màu đen. Và sau khi chọn màu đen xong thì tôi sẽ tích vào đây, tôi sẽ có một cái màu trắng ở giữa cho các bạn. Ở lúc này chúng ta sẽ dùng phím G và chúng ta kéo từ trái qua phải như này thì hai bên nó sẽ chỉ vào nền, chỉ trông nó sẽ chuyên nghiệp hơn. Các bạn nhìn nhìn này chưa? Và text màu chữ này thì tôi sẽ cũng chọn một cái màu cũng tương đồng thôi. Đây, tôi sẽ chọn một cái màu đó là màu cam. Đây, tôi sẽ đẩy lên này cho các bạn, tôi chọn màu dần dần nó sáng lên. Đẩy lên. Có nhiều người nói thật cho các bạn biết những cái biểu tượng tia sáng này các bạn muốn là nó phải là màu khác. Ok, thì rất là đơn giản, tôi dạy cho bạn nhé. Từ một màu này chuyển sang màu tím, màu đỏ, màu vàng hay bất cứ một màu gì mà các bạn thích thì bạn có thể làm theo thao tác này. Nhìn này, chúng ta có thể lập ra một layer mới. Chúng ta sẽ đổ một cái màu theo ý định của chúng ta. Ví dụ nếu mà chúng ta muốn thiên màu vàng thì chúng ta sẽ chọn màu vàng. Được chưa? And then. Sau khi đó thì bạn chỉ cần cho chui vào bằng Ctrl Alt G là nó chui vào cái miếng màu hòa trộn này. Sau đó thì bạn chỉ cần dùng hòa trộn color cho tôi là xong. Đấy, bạn có nhìn theo. Lúc này tôi sẽ có tia sáng màu vàng rồi. Ok, nó mình nhìn thấy cái này chưa? Alo. Dạ thấy thầy ơi. Rồi, sau khi đã có xong này thì các bạn có một cái poster cho một cái thiết kế. Và sau khi đã có poster trong thiết kế thì các bạn sẽ dùng một cái thao tác cuối cùng nữa. Để cho nó đẹp hơn thì các bạn sẽ dùng Ctrl cho tôi. Cái này nó chỉ là một cái kinh nghiệm thôi. Các bạn sẽ chọn vào phần thư viện ảnh. Ở trong phần thư viện ảnh thì tôi chọn vào background và sau đó thì tôi sẽ chọn vào texture và tôi sẽ kéo xuống cho các bạn xem một cái lệnh. Đây ạ. Cái này thì các bạn biết rồi. Tôi chỉ ấn Ctrl A, Ctrl C và sang file thiết kế thì tôi ấn Ctrl V thôi. Cái này thì các bạn dùng hòa trộn cho tôi làm sáng ảnh và đưa thẳng trực tiếp lên trên đỉnh này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Với cái này thì các bạn ấn vào Ctrl T và kéo bẹt lại giữ Shift. Đây, giữ Shift này, kéo này. Shift kéo này. Ok. Sau khi đã có cái kênh ngang phía trên này các bạn sẽ kéo xuống phần phía dưới cho tôi. Tôi có một cái dưới nữa này. Alo. Cả lớp mình nhìn cái phần này của tôi chưa? Alo. Dạ thấy thầy. Rồi. Tiếp theo nữa thì các bạn có thể tạo ra những cái hiệu ứng cho nó sáng hơn bằng cách là bạn sẽ dùng một cái biểu tượng hình tròn. Sau khi hình tròn xong thì dùng Shift F6 làm về vùng chọn sau khi vẽ và các bạn có thể chọn cho tôi một cái nền màu vàng, màu trắng thì tùy các bạn. Được chưa? Đấy, sau đó ví dụ như là Shift F6 bạn làm mềm nữa đi, bạn sẽ chọn là 30 cho tôi và đổ màu như bình thường. Đây, Ctrl đen này. Sau khi làm xong này dùng công cụ M cho tôi và cắt một nửa của cái phần này đi. Tùy các bạn, cắt dưới, cắt trên tùy các bạn nhé. Lớn ở đây tôi cắt này. Thì mọi người sẽ nhìn thấy đây là cái đường vạt chéo của chúng ta và ấn vào Ctrl T và tôi sẽ dùng nó lệnh như sau. Không biết nó dính cái gì mà tự nhiên đấy, thấy chưa? Sorry mọi người, bởi vì là lúc mà tôi tạo ra một cái hình thì tôi lại không có lập ra một layer mới. Đấy, tác hại chưa? Rồi, sau khi đã làm xong layer mới rồi thì chúng ta sẽ dùng công cụ M và chúng ta quét vào một nửa phần phía dưới và chúng ta xóa đi thôi. Delete. Và cái hình này nó sẽ là bên trên nhòe, bên dưới này rất là sắc nét và chúng ta xoay góc độ này ra theo đúng cái đường đồng hồ của chúng ta. Và chúng ta lúc này thì chúng ta sẽ đặt vào vị trí thôi. Đấy, để tạo ra cái cảm giác. Và với cái cảm giác này nó rất hay là khi mà bạn chuột phải blending option, cái hiệu ứng này chúng ta sẽ thuộc tính là bỏ cái thuộc tính này đi, transparency shape layer và chọn thuộc tính là color đó thì các bạn sẽ nhìn thấy cái này nó phát sáng và cái phát sáng này nó tùy thuộc cái pin của các bạn kéo xuống thì nó sẽ phát sáng vừa, hiểu chưa? Với cái hình này thì các bạn giữ phím man bạn kéo đây cho tôi một tí nữa và cái này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình này tôi sẽ kéo xuống một tí nữa cho các bạn. Đó.
Rồi tiếp theo là cái hình trên này của các bạn nhìn thấy chưa? Các bạn sẽ giảm đi. Bởi vì càng giảm thì nó sẽ càng bớt phát quang này cho các bạn. Cái này của các bạn sẽ chọn vào đây. Đó. Được chưa? Và các bạn có thể chọn vào giữa, chọn vào trên dưới để nó có thể nối tiếp được cái phần phía trên của các bạn, cũng là một cái cách. Sau giữ phím Man là bạn copy xuống phần phía dưới. Thì khi mà copy xuống phía dưới thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái này nó mất màu. Thì nếu mà chúng ta trở về để trạng thái đầu tiên thì như là nó sẽ như này. Được chưa? Và như thế này rồi đấy, thì các bạn nhớ một điều rằng để có màu thì như tôi đã vừa chia sẻ cho các bạn là chỉ cần lập ra một layer mới, sau đó thì đổ một cái màu theo ý định thôi. Ví dụ tôi sẽ đổ một cái màu cam chẳng hạn như này, tôi đổ một cái màu cam như này và tôi chọn vào Ctrl G để chui vào thì hình nó sẽ được nhảy luôn. Và với cái hình này thì các bạn nhớ một điều rằng tôi chỉ cần tăng cái giá trị này lên cao thì nó sẽ được cam như này thôi. Đấy, thấy chưa? Và tất nhiên là sau khi làm xong thì hãy gom nó lại bằng Ctrl G, giữ phím Man và kéo copy đây, tôi sẽ có được cái miếng thứ hai này như thế này. Đấy, mục tiêu của chúng ta là tạo ra những cái vệt sáng để nó có thể như thế này, được chưa? Rồi tiếp theo là các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình này của tôi đã được xong rồi, thì tôi sẽ làm sao giữ phím Man tôi kéo vào đây. Và lúc này thì các bạn có rất nhiều cách để làm việc, là chúng ta sẽ lập ra một layer mới trên cùng, layer mới trên cùng như này. Và lúc này chúng ta dùng bút B. Bút B của chúng ta là hình tròn thì tôi sẽ chọn một hình tròn cứng. Và sau khi hình tròn cứng xong thì tôi sẽ làm thu nhỏ lại. Cái hình này thì tôi sẽ dùng phím X nhé, tôi sẽ dùng phím X. Tôi sẽ chọn một cái màu cho các bạn, đó là màu trắng và 100%, và tôi chọn với F5. Cái này thì các bạn nhớ cho tôi là cái phần là tôi giãn đầu bút ra. Bước số 2 tôi chọn vào Shape Dynamic là to nhỏ. Bước thứ 3 là bay lên trên, bay xuống dưới. Bước thứ 4 là chọn vào Transfer để nó xa gần. Đó, thế xong. Bây giờ việc còn lại là chúng ta sẽ rắc này như này. Các bạn có thể có nhiều cách rắc, ví dụ bạn tích vào đây thì nó sẽ rắc như này cho các bạn như này. Đó, được chưa? Hoặc là các bạn có thể to ra các bạn thì rắc nha. Đấy, tùy theo tính chất này, thu nhỏ lại tí rắc nha. Được chưa? Rắc ít thôi. Rồi cho nên thu nhỏ tẹo nữa vào đây, chúng ta rắc vào đây. Đây, thu nhỏ rắc này ít thôi. Ta sẽ chọn ít này. Đấy, sau đó đây bạn cho to là bạn tích mỗi một cái nhỏ như thế này, nó sẽ được nhảy luôn. Và chúng ta đoạn này là đoạn tích có chủ định nên là mọi người có thể cho đầu bút nó to ra để cho nó có nhiều người thì người ta nói thật cho các bạn biết là khi mà làm thì có những khách hàng này nó thích, rất là thích những cái kiểu phong cách mà theo kiểu bóng bẩy như này. Và sau khi đã làm xong này thì các bạn sẽ có một cái cách rất là hay, là bạn chỉ cần lập ra một layer mới. Bạn hãy chọn cho tôi một cái gradient G. Và trong cái gradient thì các bạn sẽ có một cái lệnh là gradient của chúng ta đang là basic, và tôi chọn vào một bên là màu cam. Và một bên của tôi thì tôi sẽ để là màu xanh. Và sau khi đã làm xong thì tôi sẽ kéo từ trái qua phải như này. Đó, các bạn có nhìn không? Và kéo ngược lại tùy theo tính chất của các bạn. Đây, có thể là kéo như này. Đó, sau khi làm xong thì bạn cho chui vào thôi, bằng Ctrl G thì chui vào cái bút, thì cái bút nó sẽ có mang hiệu ứng dưới thì là vàng, xong lên trên nó sẽ là xanh. Thì đây là cái hiệu ứng mà của chúng ta làm. Được chưa? Rồi sau khi đã làm xong được cái vị trí này nữa thì các bạn sẽ lại làm cho tôi thêm một cái thao tác nữa, là bạn sẽ làm cho nó phủ cho nó một cái màu. Và cái màu này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ chọn vào gradient để cho nó đẹp hơn. Thì cái biểu tượng này nó sẽ nằm trong cái vị trí là tôi sẽ tổng quan là chọn là màu xanh. Xanh thêm tím. Được chưa? Sau khi chọn xong thì tôi ấn OK. Tại vì cái màu gradient là trong suốt nhé, nó chỉ là đậm dưới và nó sẽ trên nó sẽ sáng thôi. Thì các bạn sẽ sổ xuống, chọn cho tôi ấn OK này. Được chưa? Đây. Nó có lệnh là gradient và chúng ta đảo ngược lại, reverse lại thì đậm bên ngoài và sáng từ bên trong. Và cái scale này của các bạn này nó thu nhỏ lại thì cái phần nó sẽ được nha. To ra thì nó sẽ được nha. Chỉ hơi tối một tí ở góc thôi. Và sau khi tối xong thì mình dùng cái hòa trộn là Softline và Overlay thì tự khắc cái màu nó sẽ đẹp hơn, nhìn lên trước sau đây. Đấy, cái màu của chúng ta nó sẽ có khu vực tối hơn cho cái việc thiết kế.
Rồi tiếp theo, sau khi mà đã lựa chọn xong những cái vị trí đấy thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là một cái poster của chúng ta nào về thiên về cái đồng hồ F, nhìn chưa? Và lúc này chúng ta được quyền tạo ra các giải pháp về màu. Giải pháp về màu nghĩa là sao? Chúng ta sẽ thu nhỏ lại nhé, các bạn nhìn này. Đấy, nhìn thấy poster chưa? Nó đủ độ sâu cho thiết kế của chúng ta. Và lúc này thì chúng ta sẽ ấn vào F7 nhé, các bạn nhớ ấn F7 này thì cái bảng blend màu nó sẽ sổ xuống, nó có một cái bảng là cái channel mixer nó sẽ khiến cho các bạn là có nhiều loại màu mới hơn. Nhớ là khi làm cái này thì bạn sẽ phải cho cái ảnh sản phẩm sẽ phải lên trên, còn cái người dưới bạn có thể làm cho nó blend màu theo cái cách của các bạn, được chưa? Chúng ta sẽ có kênh red là kênh màu đỏ, kênh thứ hai là green và kênh thứ ba là kênh blue, thì cái này nó thiên về blue nhiều nên là tôi sẽ chọn nó lên. Cái này thì các bạn sẽ kéo xanh lá cây đối nghịch với magenta là màu hồng, còn cái xanh dương này đối nghịch với màu vàng nên các bạn sẽ kéo đây thì tự khắc nó sẽ thay đổi này, các bạn nhìn chưa, nó sẽ nhiều hồng hơn. Sau khi nhiều hồng xong tôi kéo xuống đây thì tự khắc chúng ta tạo ra một cái màu mới, các bạn nhìn này chưa? Đấy, nhìn này, lá cây nhiều, thấy chưa? Đây cũng là một phong cách, một cái màu sắc mà mình có thể lựa chọn. Sau đó thì các bạn có thể chọn vào green rồi các bạn kéo đến đây thì tự khắc chúng ta sẽ có màu nhài và chúng ta kéo này. Đấy. Đấy thì còn nó có nhiều phong cách để cho các bạn lựa chọn nhá. Rồi. Và tất nhiên là mình không thay đổi màu logo nên là bạn có thể tùy thuộc vào vấn đề là màu cho sản phẩm khác. Chúng ta sẽ xóa bỏ cái này đi. Đó. Ok. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo. Dạ thấy thầy ơi. Ok, thì đây chính là cái bài mà tôi hướng dẫn cho các bạn về poster, tại sao lại chúng ta lại làm trên Photoshop nhiều hơn. Chữ của chúng ta có thể tận dụng được cái vị trí là xếp nó ngăn nắp, nó gọn gàng, và sau đó thì chúng ta quảng cáo đồng hồ sản phẩm của chúng ta cực kỳ rõ ràng. Và tất nhiên là nó đã mang cái hiệu ứng ở một số cái thuộc tính là một bên là chúng ta màu đỏ, một bên là chúng ta sẽ là màu xanh, bởi vì đây là hai màu đối nghịch của chúng ta, vàng đối nghịch với xanh. Được chưa? Và tôi sẽ tạo ra một số cái nóng lánh bắt mắt hòa trộn về sắc độ và cắt những cái nền chúng ta ra để chúng ta có thể tạo ra những cái hiệu ứng như thế này. Ok, lớp mình có khúc mắc gì Nhung nhỉ? Dạ thầy ơi, cho em hỏi xíu. Cái chỗ mà cái ánh tím tím lúc ban đầu mà thầy làm bằng brush đó thầy. Cái làm bằng brush nó tròn tròn xong rồi lúc mà mình kéo giãn cho nó dài ra á, thì làm kiểu gì? Dạ. Tại nãy em vào sau nên em không gõ được khúc đó. Ok, lập ra một layer mới nhá. Đầu tiên em phải chọn một cái bút. Là cái bút đấy nó phải là màu trắng, được chưa? Với cái bút màu trắng này thì em cứ khoanh cho nó sẽ tự tạo ra nha. Đấy nhá, mình sẽ chọn là F5 này, chọn một cái đầu bút khác đi. Đây. Sau đó thì việc số 1 của em là phải ấn F5. Thì trong cái bút tiếp xếp này em sẽ giãn nó ra được. Đúng không? Xếp ra mix là chỉnh được độ to nhỏ. Thứ ba là scanting này là bay lên trên, bay xuống dưới. Thứ tư là transfer thì chính là độ xa gần của đối tượng. Đúng không? Thì lúc này em có phải làm như này không? Đúng chưa? Dạ đúng rồi thầy. Rồi, sau khi đã làm xong được cái này xong thì em sẽ có một cái nền tảng này, em nhìn thấy chưa? Thấy chưa? Với cái này thì nó rất là hay chỗ là giữ phím man nhé. Em đây, giữ phím man để tách chỉ có mỗi cái này thôi, và thầy sẽ bật cái background lên cho em xem thôi. Em nhìn thấy chưa? Với cái này của em thì em chỉ cần làm một cái thao tác là filter và em chọn vào blur gallery và nó có path là theo đường path ấy. Thì cái này nó sẽ có cái đuôi của nó nằm ở đây và nó có thể kéo ngược đầu lên như này. Và cái này của em chỉ tăng tốc độ thôi. Nhìn chưa? Và cái này nó còn có những cái hay, nó còn tạo ra đường vòng nữa. Các bạn hiểu cái đường vòng chưa? Đường vòng chưa? Và tất nhiên là khi mà em kéo hết cỡ nó sẽ được như này. Hiểu cái này không? Dạ hiểu. Thích đường thẳng thì mình đường thẳng, và sau khi em ok xong thì em phải chấp nhận nó thì nó sẽ xước cho em theo đường này, thì em sẽ dùng một lệnh nữa là filter và uncanep này nhắc lại, nó sẽ xước nhiều hơn và lại filter uncanep làm thêm một lần nữa để xước nha. Đó, nhìn thấy chưa? Dạ rồi, em hiểu. Và sau đó thì em muốn cho nó là một cái gradient màu gì đó thì em lập ra một layer mới của G, em kéo từ trái qua phải như này, nhìn thấy chưa? Em chỉ cần cho chui vào bằng Alt G thì tự khắc nó trên nó xanh, nhìn thấy vàng xanh chưa? Chui vào mà, được chưa? Đấy thì đấy là cái hiệu ứng mà của chúng ta vừa làm ra. Và tất nhiên là nhiệm vụ của chúng ta đã xong, bởi vì là cái thiết kế này của chúng ta đã được hoàn thiện rồi. Em nhìn chưa?
để muốn làm ra một cái sản phẩm như này. Và tất nhiên nếu làm được sản phẩm như này thì em có thể lấy giữ làm lại được cho nó thành hồ sơ theo cái cách thức của các em cũng được. Và có nhiều người khó tính hơn, người ta còn nhấn những cái vị trí cầm này, em nhìn thấy vị trí cầm này, mắt này, người ta còn cho nó sắc nét lên nữa cơ nhé. Ok, hiểu cái này chưa? Dạ rồi, em hiểu rồi. Ok, vậy thì cái bài hôm nay thì tôi đã vừa hướng dẫn cho bạn với cái brush này, xong cắt hình này, sau đó thì chúng ta sẽ làm một cái hiệu ứng chữ bằng vàng, xong rồi gradient, rồi làm logo bóng bẩy theo dạng icon này, hiểu không ạ? Cả lớp mình nghe chưa ạ? Alo. Dạ nghe rồi thầy ơi. Và khi mà đặt trên nền tím thì các bạn sẽ nhìn nền đậm thì nó sẽ rất là đẹp, nên là sau này khi mình đặt vào background đậm thì cái này nó sẽ phát huy cực kỳ mạnh nhé. Mọi người hiểu cái này chưa? Dạ hiểu thầy. Ok, và nếu mà còn ai có ý kiến gì nữa không nhỉ? Chúng ta sẽ chọn vào level. Cái này bóng của tôi là không biết nó chạy đâu rồi. Được chưa? Vậy chúng ta có thể chọn vào cái bút B và chúng ta chấm lại một lần nữa. Đây nhá. Em hãy chọn cho tôi một cái màu xanh. Sau đầu bút nó to ra, chấm phát nha. Quên mất đầu bút nó phải là đầu bút mềm, cho chấm luôn, ăn luôn, được chưa? Và cái này thì em chọn là multi thôi. Quên mất, chúng ta chưa lập ra một layer mới. Chuột phải chọn vào cái ảnh số 6 là cái là đồng hồ. Tôi sẽ chọn cho nó một cái layer dưới B. Tích vào đây. Sau đó thì chọn cho nó một cái multi và Ctrl T và kéo ra. Giữ shift. Này giữ shift kéo bẹt xuống. Đặt vào đây. Đó. Thì cái gì mà khi đủ sắc độ thì nó cũng đẹp hơn. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo. Xếp lại thôi. Dạ rồi, em hiểu. Rồi một lát nữa thì mình sẽ gửi lại cho các bạn những cái như sau. Thứ nhất là cái biểu tượng về khối. Các bạn có nhìn cái khối của blending option của mình không ạ? Trong đây nó có rất nhiều hiệu ứng nha. Các bạn nhìn này chưa? Và các bạn phải để ý cho tôi là sau khi cái bút này nhìn thấy chưa? Nếu mà các bạn để liền nhá, các bạn có thể làm ra những cái biểu tượng cho điều hòa rất là dễ. Ví dụ chọn là một cái màu trắng như này. Đây chúng ta sẽ ghi một cái biểu tượng xoáy như này. Tôi sẽ lập ra một layer mới trên cùng để cho các bạn xem thôi. Đây ạ. Xoáy tròn này cho tôi nhé. Alo, cả lớp mình nhìn thế này chưa? Dạ thấy. Sau khi cái này xong thì bạn có filter, chúng ta chọn vào blur, chọn vào motion blur. Motion blur thì nó sẽ là nó xước theo hình, nhìn thấy chưa? Đó thì các bạn sẽ cầm kéo đây. Nha. Điều hòa thì nó sẽ có những cái tia xước như này. Hoặc các bạn có thể chọn vào filter rồi chúng ta chọn vào gallery và chúng ta chọn vào path. Cái biểu tượng này thì các bạn sẽ đặt vào tâm, ví dụ tâm giữa đặt nha, và chúng ta sẽ đặt cái này là hướng của cái vị trí của chúng ta đặt vào đây. Và sau đó thì chúng ta kéo thôi. Đấy, các bạn nhìn chưa? Đấy, vị trí của chúng ta có thể làm như cách thức thì nó có rất nhiều kiểu, nhưng mà đây là những cái kiểu mà chúng ta có thể làm được nha. Ok, không có gì khúc mắc nữa thì mình sẽ gửi ảnh cho các bạn. Sau đó để gửi cái blending option, sau đó thì gửi cho các bạn để các bạn làm ra những cái sản phẩm này cho mình nhá. Stop. Nếu mình còn không có gì không? Hồi nãy thầy có nói cái vụ mà gửi hết mấy cái bài Photoshop, tạo thành một cái folder rồi giờ gửi mấy cái Photoshop qua cho thầy á. Cái này là mình chỉ gửi ảnh JPG. Đúng rồi, chứ tôi cần gì cái file gốc của các bạn đâu. Nhưng tôi muốn rằng biết là xem các bạn đã trình độ đến đâu chứ. Bởi vì qua cái này nó còn một cái phần rất là quan trọng nữa là các bạn có thấy là khi tôi làm tôi hay blend màu, tôi hay blend màu sản phẩm, blend màu của nhân vật đâu. Sau bắt đầu mình mới làm chứ thì nó mới thấm vào bên trong cái đối tượng của chúng ta được, đúng không ạ? Ví dụ như là trong cái trường hợp như thế này cũng là một cái thuộc tính thôi, nhưng mà mình chọn vào cái blend màu thì tất cả những cái ảnh của chúng ta sẽ nhuốm màu giống nhau. Đấy á, mọi người có nhìn thấy trong cái này hình này của tôi chưa? Dạ thấy. Đây, chúng ta chọn vào color burn này. Trong phần color burn này thì tôi sẽ làm cho nó là đẩy sáng là tí để lấy ra hồng hào hơn này, tôi sẽ đẩy vàng này. Sau đó thì tôi sẽ sổ xuống này, tôi sẽ chọn vào cái kênh shadow là vùng nó sẽ phải xanh lạnh hơn thì tôi sẽ kéo đây là lấy lạnh này. Màu đậm này lấy lạnh này. Các bạn nhìn thấy màu đậm lấy lạnh chưa? Alo? Được chưa?
Và tiếp theo này tôi sổ xuống, tôi chọn vào cái highlight, tôi sẽ đẩy cho nó ít vàng lên như này. Thì khi mà chọn xong này thì các bạn sẽ xem trước và sau của chúng ta. Trước vào đây, sau đây. Mọi người có nhìn thấy là ví dụ nó sẽ có một độ đậm, độ thắm thêm một độ nữa không ạ? Alo. Dạ thấy Nếu thầy ạ. độ đậm quá độ thì mình có thể giảm cái phin này xuống 50% để mình lấy được cái giá trị trước và sau là 1 độ thôi là được rồi. Đấy thì tổng quan toàn bộ đối tượng của chúng ta sẽ được nhuốm màu như thế này. Ok. Nhá. Rồi còn vấn đề gì nữa không? Alo. Dạ không ạ. Rồi chúng ta chốt lại cái bài này ở đây nhá. Bài sau tôi sẽ làm cho các bạn một bài nữa liên quan đến bút và liên quan đến nước về hệ thống xuyên suốt. Xuyên có nghĩa là liên quan đến nước này, liên quan đến nước hoa này, liên quan đến những cái voan viết các thứ thì bạn sẽ làm theo cách đấy. Và tôi sẽ dạy cho các bạn biết là làm thế nào để nước nó trong hơn, chứ không phải dùng bút nước nó chúng tích vào. Có những cái nước thì không nói, nhưng có những cái này chúng ta làm cho sting, chúng ta chọn làm cho nước cam, chúng ta làm cho thì làm thế nào để cho cái nước nó trong trẻo. Thì cái câu chuyện đến nước cam thì bạn quảng cáo rồi đúng không? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Alo. Dạ hiểu thầy ơi. Ok. Dạ hiểu thầy. Ok, nếu không gì thì chúng ta stop nhá. Dạ rồi, Dạ em cho chào thầy thầy. nhân người. Ok em.